베어링이고요. cái phần này chỉ là 베어링. 그다음에 수소실. cho đến shell của 그다음에 올 비트렉터 이렇게 이런 식으로 지금 배치가 되어 있고요. đây là collector. 다음에 이제 이런 게 발전기의 수소 콜라입니다. Tiếp tục là cái cục làm mát hydro của cái Pháp. 네, 옛날에는 이런 식으로 버티컬 타입도 있었으니까 좋습니다. 이런 식으로 버티컬 타입도 있었지만 대부분 다 이런 식으로 Ngày xưa 호리젠탈 nó 타입. là 예. theo dạng những cái hình màu xanh thì chỉ có hiện tại bây giờ nó biết là nó sẽ theo một bộ phận. Theo ảnh. 두산 모델이 두산이 사실은 그 90년도 초에 미국의 GE에서 기술을 전수받았기 때문에 아마 두산이나 도시바에서 만든 모든 발전기나 아마 이런 식으로 되어 있을 겁니다. Thì bởi vì là Busan thì từ nó cũng dùng họ sử dụng họ đã học công nghệ của Mỹ từ những năm 90 rồi nên là hầu hết những cái máy phát điện như nhà máy phát điện mà sử dụng của Busan hoặc của Toshiba ấy, thì nó đều có cái bộ làm mát giống như trong ảnh mà thầy để trên slide. 이제 경험을 하나 더 말씀드리면은 지금 실제적으로 수소 쿨러에 보면 이런 식으로 지금 되어 있고 파란색이 냉각수 라인입니다. Thì cái phần màu trắng thì là cái bộ mà làm mát và bên ngoài cái đường màu màu xanh ấy thì là cái đường ống đưa khí hydro làm mát. 그럼 쿨러의 튜브 사이드에는 냉각수가 흐르는 거고 쉘 사이드에는 수소가 이렇게 순환되겠죠. 쿨러 냉각기의 튜브 사이드 튜브 측에는 냉각수가 흐르는 거고 그다음에 쿨러의 튜브 내부에는 냉각수가 흐르고 튜브 바깥쪽에 쉘 사이드에는 수소가 순환된다. Ở trong cái ống này là sẽ có 안에 물이 들어가고 밖에는 수소가 되는. Còn cái ống ấy thì là trong đường ống ấy thì sẽ là nước làm mát, còn bên ngoài sẽ là khí hydro làm mát. 그런데 실질적으로 내부 구조를 보면 발전기에서 수소가 내부에서 보면 이런 식으로 내 구멍이 이제 Máy thì là 흘러나와. 전체적으로 내부에 이제 수소가 순환되기 위해서 발전기에 있는 수소가 이제 냉각수로 넘어가야 되는데 내부에는 이런 구멍이 hydro từ trong máy phát đi ra ngoài cái 딱 구멍이 두 개 뚫려 있습니다. nó sẽ có hai cái lỗ như vậy. 예. 근데 제가 맨 처음에 두산 발전기 초기 시운전 끝나고 나서 오버할 때 딱 보니까 수소의 그 입출력 온도가 좀 달라요. 근데 냉각수 온도가 좀 달라요. 그래서 확인해 보니까 거기가 이렇게 막혀 있었어요. Khi mà được thầy có vận hành thử cái 그러니까 수소가 이렇게 순환이 돼야 되는데 máy phát của Busan ấy thì thấy là cái đường nhiệt độ giữa đường khí làm lạnh đi vào và đi ra nó khác nhau thì chứng tỏ là bên trong có một bộ phận bị nóng ấy. Thì là do là cái lỗ này là bị mắc tắc ở bên trong nó dẫn đến là bị nóng. 발전기 로타에서부터 이제 수소가 일로 들어와가지고 쿨러를 거쳐서 이로 나가줘야 되는데 Thì tại vì là cái khí suso cái khí hydro này nó sẽ phải đi qua cái lỗ làm lạnh này, đi qua rotor rồi đi ra bên ngoài cái bộ làm mát kia đúng không? Nhưng mà bởi vì nó bị mắc như vậy, nó bị tắc cái lỗ này là dẫn đến là khí hydro nó không đi ra ngoài làm mát được. 여기가 막히다 보니까 이제 충분히 수소가 이제 순환이 안 되니까 냉각수 나가는 냉각수 온도차가 있었던 겁니다. Thế nên là cái khí đi vào và khí đi ra cái máy làm mát này nó nhiệt độ nó khác nhau là do cái lỗ này nó bị tắc ở bên trong dẫn đến cho việc tuần hoàn khí hydro không được tốt. 이런 것들은 여러분들이 이런 냉각수 온도 차이가 1도, 2도 차이 나는 그런 미세한 차이를 이걸 의식을 주고 보지 않으면 절대 못 느끼는 겁니다. Nên là cái nhiệt độ này dù nó chỉ có thay đổi một chút thôi mà cũng phải để ý. 뭔가 데이터가 이상하다 싶으면 항상 의심을 가지고 Nếu mà data của mình có thay đổi có sự khác biệt, 기계를 보는 습관을 가져야 됩니다. nó sẽ phải trở thành thói quen là mình phải xem các cái data về nhiệt độ đi vào và đi ra. Chị tức là hỏi cái nhiệt độ mà tránh lệch từ thì giao làm mát cho nhiệt độ thì giá lên của máy phát thì là kiểu dạng như một thẳng số tầm khoảng tránh lệch tầm khoảng 5 đến 7 độ đúng không? 보통은 그 히드로
hydro 들어가는 수소 들어가고 그리고 나가는 온도가 보통 5도에서 7도 차이 나요. 맞나요? 냉각수 차이. 그러니까 이게 그 수소하고 냉각수 차이가 그 정도 되겠죠. 예. đúng rồi, từ 5 đến 7. 네, 맞습니다. 맞는데 이제 일본하고 이번 차이가 나게 되면 그걸 의심하지라는 거죠. 그 온도가 그 5도, 7도 이상의 차이 나면 아니 그거보다는 어차피 그건 설계적인 요소가 아니고 실제적으로 일본하고 이번의 온도 차이가 베타트가 나면 안 된다는 거죠. Tức là cái nhiệt độ từ số 1 và số 2 kia là nếu mà nó có khác nhau thì mình sẽ phải nghi ngờ là có vấn đề bên trong. Nếu mà nhiệt độ từ số 1 và số 2 thì là khác nhau. 네, 지금부터는 발전기의 원료계통, 보조계통입니다. 발전기의 보조계통은 왜 있을까요? Tiếp tục là về phần hệ thống phụ trợ của máy phát. 이건 발전기 보조계통은 3개, 아까 처음에 말씀드린 것처럼 3개인데 수소를 우리가 냉각 매체를 이용하기 때문에 그거에 필요한 보조계통이 이제 신유계통하고 Sẽ có 수소계통입니다. ba hệ thống. Đầu tiên là 생계 계통. 예, 3개인데 신유계통이 이제 두 개가 이제 수소를 냉각 매체를 이용하기 때문에 있는 계통. 두 개는 수소, 하나는 뭐예요? 하나는 스테이크가 정도 냉각. 냉각수, 정도 냉각. hydro. Hai cái là mát bằng hydro và một cái hệ thống kia là mát bằng nước. 제가 질문 하나 드리겠습니다. 우리가 발전기에 수소로 냉각 매체를 이용하면서 수소의 압력이 굉장히 중요한데 우리 신유계통이 수소의 누설을 막기 위해서 있는 계통 맞죠? Mọi người biết là khi mà làm mát bằng khí hydro ấy thì là nó áp suất của hệ thống làm mát khí hydro thì rất là quan trọng đúng không? Cái shielding system에서 뭐 아니, 신유계통이 네. 수소의 누설을 막기 위해서 있는 계통. 무슨 계통? 수소의 CO를 네, 쉬워요. CO를 수소의 누설을 막기 위해서 있는 계통 맞죠? 그게 중요한. 제가 이해가 안 돼요. 자, 수소의 누설을 막기 위해서 신호계통이 있습니다. Để tức là để mà sẽ có cái phần siêu oil supply system là cái phần dầu siêu linh ấy để cho không khí hydro nó không bị thoát ra ngoài đúng không? 맞죠? Đúng không ạ? 그럼 신호계통 Cái 통해서 dầu 그러면 quanh ấy. 그러면 신호계통을 통해서 수소가 누설이 될까요, 안 될까요? Thế thì trong cái hệ thống dầu này thì là nó thường là có khí hydro có bị dầu hay không? Cái siêu oil system, cái hệ thống cung cấp dầu ấy ạ. 됩니까? 된대? Mọi người biết là khí hydro thì có thể dò trong hệ thống này được không? Bây giờ không có kỹ nó cho 그게 안 되면 잘 제대로 안 되면 들어갈 수 있어요. 수소도 들어갈 수 있어요. 수소하고 접촉할 수 있는 유일한 매체가 뭡니까? 유일한 매체가 신호율이에요. 수소하고 접촉할 수 있는 매체가. Chỉ có một cái hệ thống, có một cái hệ thống duy nhất có thể tiếp xúc được với khí hydro chính là cái siêu oil. 그러면서 수소를 발전기 내에 가두는 역할을 하죠. 수소를 발전기 내에 가두는 역할을 하는 게 가두는 역할을 하는 게 신호율이다. 신호계통이다. 가두는 역할. 가둔다. À, 가둔다. cái hệ thống để cái siêu oil này nó sẽ là đóng cho cái nó sẽ làm kín cái để không khí hydro nó không bị thoát ra ngoài đúng không? 근데 실오일이 항상 수소하고 접촉하다 보니까 수소가 거기에 녹아 들어가요. Thế là bởi vì là siêu oil lúc nào nó tiếp xúc với là khí hydro thì là cái này gì rồi cái này gì nước gội nữa chứ họ thì chen nước gội nữa đúng không nước gội gội đó gối ạ. gội đúc
đi ngon cái có thể đi ngồi chung cổ lạnh cái cuối dung là cái gối này nó ế như nó quái cái connector ạ. Anh biết nhá. bia đi Bearing ạ. Bearing 얘기하는 거. 쉬워요 쉬워 bia đi 시월 베어링 얘기하는 겁니다. 우리가 실은 지금 여기 배열이 밖에 있고요. 베어링 là 네, ngoài. 실은 여기가 지금 실링이에요. Còn đây là ceiling. 여기가 오일 디플렉트하고요. Ở trên là có. 네. 그러면 우리가 실온이 공급이 되면 Nếu mà khi mà siêu oil cái dầu nó được 실온이 cung cấp 공급되면 ra, 이렇게 나눠져요. 이렇게 나눠져요. sau đấy thì nó sẽ được chia ra hai bên như vậy. 근데 실제적으로 베어링은 수소 바운다리가 아닙니다. Thế nên là cái bearing này nó không có tiếp xúc với cả cái hydro rồi. 그래서 여기까지 여기 절반까지가 절반 여기서 들어가는 오일이 이제 안쪽으로 들어가기 때문에 이 오일이 지금 수소하고 접촉한다고 보면 됩니다. Thế nên là ở phía bên trên là oil đi lên, nó sẽ chia ra hai đầu này, và một cái đi lên bên trên, nó đi lên xuống dưới. Thì ở phía bên trên nó sẽ tiếp xúc với cả cái hydro. 여기서 들어가는 오일이 발전기 내로 들어가면 안 되기 때문에 여기 오일 디플렉터가 있어가지고 발전기 내로 오일이 안 들어가도록 지금 해주는 역할을 하는 게 Ở 오일 bên trên nó 디플렉터. sẽ có phần chặn để cho cái dầu nó không đi vào bên trong của cái phát ấy. Thì nó sẽ có một cái bộ phận, cái phần chặn mà thầy vừa chỉ tay vào ấy. 이해됐습니까? Có hiểu cái phần này không ạ? 그래서 제가 계속 말씀드리겠습니다. 그래서 실오일에는 수소가 들어가 있습니다. Thế nên trong siêu oil lúc nào cũng sẽ có khí hydro nó bị tan vào trong cái siêu oil này. 그래서 우리가 완벽하게 발전기를 누설 부위가 없다고 하더라도 항상 실온을 통해서 수소가 묻어서 나가기 때문에 수소 압력은 시간이 지나면 감소하는 게 맞습니다. Thế nên là lúc nào kể cả không bị dò khí hydro ở đâu cả, nhưng mà bởi vì khí hydro này nó có thể nó sẽ tan vào trong cái siêu oil này, nên là áp lực của khí hydro thì là dần dần nó sẽ giảm đi là chuyện đương nhiên, chứ không phải là có vấn đề gì mà áp lực thì nó cứ giảm đi. 됐습니까? 네, 수소 계통은 여러분 잘 아시다시피 Tiếp tục là hệ thống điều chỉnh khí ga, khí ở trong máy phát điện. 그 수소는 가볍기 때문에 위로 들어가고요. 발전기 위로 들어가고 Vì khí hydro nó nhẹ thì là nó sẽ đi lên phía trên của máy phát. CO2는 무겁기 때문에 아래로 들어가는 거 이건 기본적으로 알고 있었죠. Về CO2 thì nó nặng hơn nên nó sẽ đi lên rồi nó chỉ ở phần dưới thôi. 그다음에 이제 하나가 이제 발전기 스테이터 쿨링을 해줍니다. Và tiếp tục là phần stator cooling water system. 예. 그래서 지금 아까 말씀드린 것처럼 mát nước stator. 원패스 플로우다 보니까 Bởi vì là nó là one pass đúng không ạ? 냉각수가 들어가가지고 히팅이 돼가지고 여기서 이제 과일 nước nó 여기 sẽ đi vào, 말씀드리면 nước nó sẽ đi theo cái đường màu xanh kia. 뜨거워지 이제 냉각수가 수납되어 있습니다. Sau đấy thì nó nóng thì nó sẽ đi ra cái đường ngoài, đường nóng là cái đường màu đỏ. 발전기에 그 가스 아니 SLM에 설치되어 있는가요? 스테이터 리크 모니터링 시스템? Mọi người có nhớ được rồi. 스테이터 리크 모니터링 시스템. Mọi người có stator SNS. system không? có cái gì đó hệ thống hay là Hệ thống điều hành control có. Stream lại được rồi. 스테이터 SLMS. SLMS. 한국말로 공유자 냉각수 수소감 시스템. Có hệ thống để mình monitor được ạ, mình kiểm tra được ạ. Có hệ thống như là tự động đúng không ạ? 그게 있으면 그나마 다행이고 그게 있으면 발전기의 수소를 상시 감시하면 다행이다. 운영자 냉각수 누설을 상시 감시할 수 있습니다. Nếu là cái hệ thống mà để mình monitor cái nước làm mát ấy ạ, thì lúc là nếu mà có hệ thống đấy lúc nào nó cũng sẽ có chỉ số trên đấy rồi là mình sẽ biết được là có bị dò nước hay không, là nó sẽ có trên cái hệ thống đó. 하나 질문 드리겠습니다. 스테이터 냉각수 계통 압력하고 수소 계통 압력하고 어떤 게 높죠? Mọi người có biết là về hệ thống làm mát nước với hệ thống làm mát khí hydro thì áp lực của hệ thống nào sẽ cao hơn không?
히드로. 수소. 수소. 네, 맞습니다. 수소가 높습니다. 그러면 고정자가 누설이 되면, 고정자 권선이 누설이 되면 어떻게 되죠? Nếu mà cái cuộn dây nó bị dẻo giòn nước 수소 아니야. 고정자 냉각수에 구멍이 생기면은 고정자 냉각수에 물이 쏟아집니까? 아니면 수소가 들어옵니까? nếu mà chẳng hạn như cái hệ thống nước làm mát của mình bị giò nước thì là nước nó sẽ chảy ra hay là khí hydro nó sẽ bị đi vào. Vì 히드로 lớn cho nên 히드로 chảy đi vào. 그래서 hydro 압력이 더 높아서 hydro가 수소가 안으로 들어옵니다. 네. 절대 그 우량 냉각수가 누설이 돼가지고는 물론 배관이 터지고 이러면은 발전기 내로 물이 막 쏟아질 수가 있겠지만 그냥 자그마한 구멍이 생기거나 누설이 생기면 그때는 수소가 이제 스테이터 플러그 대금으로 들어오기 때문에 우리가 SL을 통해서 수소 감시가 가능한 겁니다. Thế nên nếu mà trong trường hợp mà chẳng hạn như là trường hợp lớn mà nó vỡ ống đường ống thì chắc là nước vào là mình biết rồi, nhưng mà nếu mà nó chỉ có những cái hở nhỏ thôi thì lúc đấy là khí hydro đi vào. Khi khí hydro đi vào thì mình sẽ biết được qua trong cái hệ thống monitoring như là trong cái máy có là sẽ kiểm tra được cả lượng hydro có ở trong nước và sẽ biết là có bị dò hay không. 자, 그런데 냉각수 계통이 누설이 되면 아까 말씀드린 SLS 계통의 수소 농도가 올라갑니다. 그 다음에 또 한 가지 우리가 확인할 수 있는 게 뭐가 있을까요? Đó, như mọi người biết là có một cách đấy là mình xem khí hydro có bị vào nước hay không, mình xem trên hệ thống là sẽ biết là có bị dò hay không. Rồi có cách thứ hai mà mình có biết cách thứ hai là nào để biết là có bị dò hệ thống làm mát nước không. 우리 그 고정자 냉각수 계통의 케미스트리를 감시할 때 우리가 뭐 먹습니까? 아니, 고정자 냉각수가 건전하다. 고정자 냉각수가 아주 우리가 보통 데미얼라이트 원을 사용하는데 그게 문제가 없다는 걸 확인하기 위해서 우리가 뭘 감시하죠? Mọi người có biết là khi để biết là cái hệ thống làm mát này nước làm mát này nó có đang hoạt động bình thường không, hay là nó có vấn đề hay là cái dầu gì đấy không, thì mình sẽ phải kiểm tra những cái gì không ạ? 우리가 컨덕티비티 감시하죠. 스테이터 플런트 계통에 저희는 컨덕티비티. Độ dẫn. 컨덕티비티. conductivity thì sẽ phải kiểm tra cái độ dẫn. 그래서 그 스테이터 플런트 계통이 누설이 돼가지고 수소가 안으로 들어오게 되면 컨덕티비티가 올라갑니다. 컨덕티비티가. 그래서 여러분들이 말씀하신 그 SLMS의 수치가 올라가고 컨덕티비티가 올라간다. 이것은 반드시 수소에 누설이 있다. 이렇게 스테이터 플런트 계통에 누설이 있다. 이렇게 생각하시면 됩니다. Nếu mà trong trường hợp mà có như thầy vừa nói, thứ nhất là khí hydro nó đi vào thì mình sẽ kiểm tra trên hệ thống là nếu có khí hydro đi vào hệ thống làm mát bằng nước thì là bị dò nước. Với thứ hai là cái độ dẫn cái của nó cao lên thì cũng là có khả năng là bị dò nước ở trong hệ thống làm mát bằng nước. 스테이터 플런트 계통의 컨덕티비티 감시가 굉장히 중요합니다. Thế nên mình kiểm tra 그게 conductivity tức là cái khí hydro trong nước là quan trọng. 스테이터의 건선 누설도 물론 누설돼서 수소가 들어온 경우도 감시하지만 우리가 여기에 지금 이 쿨러 있죠, 쿨러. Mọi người biết là có cái phần 히트 엑스체인저요. 이거 보통 일반적으로 그 cái 하나 phần chuyển nhiệt 네. heat changer để tùy theo tổ chức. 이게 두 대가 있는데 보통 한 번 인서비스 하면 거의 안 바꿉니다. 왜냐하면 저 바꾸기 굉장히 어렵거든요. 어디에 의한 거예요? 그 스테이터 플런트 같은 거 두 개, 남바원 수가 있는데 có cái exchange 히트 엑스체인저. có cái exchange là cái bộ đổi nhiệt đúng không? Cái bộ đổi nhiệt là sẽ có số 1 và số 2 ở trên và dưới ạ. 그래서 이게 그 스테이터 플런트가 되게 중요하다 보니까 저희가 주기적으로 교체 운전을 해줘야 되는데 대부분 다 안 합니다. 그러다 보니까 교체해야 돼요. 네, 교체 운전을 해야 돼. 1년 남바원 1년 남바들이 교체 운전 해줘야 되는데 보통 안 해요. Bình thường là cái heat exchanger này, cái bộ đổi nhiệt này sẽ phải vận hành theo kiểu đổi là 5 thì dùng bộ 1. 제일 발전해서 năm 될 sau 거거든요. dùng đến bộ 2 nó sẽ phải đổi 그래서 그걸 luân phiên nhau để dùng, nhưng mà thường ở nhà máy thì mọi người không đổi luân phiên. 한 열강에만 계속 올라가다 보니까 결국 나중에 튜브가 리크됐어요. Nên là nếu mà
그런 경우는 그러면 우리가 여기에 들어가는 영역수가 뭐가 들어가죠? cái phần heat exchanger 네, 히터 익스체인저에 들어가는 쿨링워터가 뭐예요? mọi người có biết cooling water đi qua cái heat exchanger này là dùng cái gì không? 컴포넌트 쿨링워터 들어가죠? 맞습니까? không 컴포넌트 쿨링워터. 컴포넌트 쿨링워터. 컴플런트 cooling water 아마 모를 거예요. 아니요, 발전소에 있어요. 컴플런트 cooling water. 컴포넌트 쿨링워터 시스템. 야, TCW. Những người đọc mấy người nhé. Em có bên mình có dùng đấy, vì đấy là từ ngữ chuyên môn của nhà máy phát điện. Cơ sở cái cửa ống thì 맞아요. 예, nó 그래서 tận á. 여기 튜브가 되게 되면 만일 여기에 있는 열던 튜브가 립화돼가지고 립화되면은 마찬가지로 컨덕티비티가 올라갑니다. Nếu mà ở cái phần heat exchange đấy nó cũng nếu mà cái đường ống của nó bị rò nước thì cũng giống như vừa rồi là thứ nhất là conductivity của nó sẽ tăng cao, cái độ dẫn của nó sẽ tăng cao. 그다음 또 한 가지는 컴포넌트 쿨링워터의 케미스트리를 유지하기 위해서 뭘 넣죠? 화학제품 넣잖아요. Để duy trì cái chất lượng nước đi qua heat exchange. 네, 아니 컴포넌트 쿨링워터의 케미스트리를 유지하기 위해서. Để duy trì cái chất lượng nước trong 무슨 약품 넣습니까? lượng nước làm mát thì mọi người có biết là phải cho cái gì không? C2H4 맞죠? 하이드라진. Hydrogen. 아마 하이드라진 넣을 겁니다. 네, 그래서 Là bên mình dùng hóa chất gì để 스테이트 쿨링워터 만약 이게 리크될 경우에 스테이트 쿨링워터 계통의 그 성분을 분석해 보면은 하이드라진 성분도 검출되고 컨덕티비티도 올라갑니다. 그런 경우에는 이 쿨러가 튜브가 리크된다 이렇게 판단하시면 됩니다. 뭐가 들어가는 아, 그 CCW 계통의 화학 성분이거든요. 화학 성분이 하이드라진이에요. mọi người có bên 이분들은 그게 뭔지도 진짜 모르고 예뻐. 있어서 하이드라진 하이드라진. bên mình có dùng hydrogen để cho vào nước đúng không? Để bão hòa ấy. 뭐 하이드라진을 넣을 수도 있고 여러 발전소에 어쨌든 그 컴포넌트 쿨링워터 계통의 케미스트를 유지하기 위해서 뭐 다른 약품을 넣을 수도 있어요. Để duy trì cái chất lượng nước thì là sẽ dùng cái hóa chất để cho vào đúng không? 그런 성분들이 여기서 검출된다는 거죠. 스테이트 쿨링워터. Nếu mà nó bị rò rỉ thì là sẽ thấy là cái thành phần của những cái hóa chất mà mình đưa vào nước ấy, là nó sẽ ấy ra bên ngoài đúng không? Nó sẽ dò ra bên ngoài và mình sẽ thấy nó bên ngoài để mình kiểm tra là có cái thành phần hóa chất ở bên ngoài đúng không? 네. 네. Như thấy quyền lại là bị slide của siêu ói thì đường trên ấy. Siêu ơi từ slide từ ăn Như thấy là thích đơn vị cụ thể của dân như thế nào đặc biệt đôi là kiểu như bơm chỉnh nó con cài đó là bơm chỉnh là bị dưng đôi mất cả bơm chỉnh cả bơm khẩn cấp ấy. Thì đơn vị như thế nào? nghĩa là Thành phần cả thành phần cụ thể. bơm chính bị hỏng, Rồi là bơm chỉnh bị hỏng, rồi là bơm khẩn cấp bị hỏng bơm luôn. khẩn cấp cũng bị hỏng. Rồi là thích cả chế độ làm việc với thành phần đơn vị như thế nào? Không hiểu là tức là trong trường hợp là bị hỏng cái van bị hỏng. Không, giải thích thứ nhất là đơn vị của dâu là đi như thế nào này. Đó là ôi siêu ơi từ 가는 그 외통은 궁금하세요? 시료를 강의해서 이게 시료 계통인데 시가 어떻게 가는 흘러가는지 여기 이게 지금 시료 깨끗하게 있어요. đây là cái đường đi là đây là có cái thanh 여기서 이제 펌핑이 되죠. 펌핑이 돼가지고 nó sẽ bơm xong rồi đi cái thùng dầu này xong rồi bơm qua đường đó nó sẽ đi theo cái đường này. Cái đám cái kia sau 아니 펌핑이 되면 이게 스타일을 맞춰서 스타일이 된 다음에 이게 이게 이제 nó sẽ đi theo cái đường mà sau khi nó đi qua bơm này xong rồi nó sẽ đi theo cái đường từ 주황색으로 가는 예, 거예요. 정확히 이게 터빈사이드하고 nó sẽ đi qua turbine này. 클리어테이블 좀 나가서 nó sẽ đi theo cái đường màu vàng ấy. 실로로 들어갑니다. sau đó sẽ đi vào siêu oil.
그다음에 실을 들어갈 때 한쪽은 아까 말씀드린 것처럼 한쪽은 베른 쪽으로 빠지고 Sau 한쪽은 này vừa nãy thì có cái hình là nó sẽ đi như này, một hai bên là sẽ đi qua, một cái là đi qua bearing, một cái là đi lên trên. 그럼 한쪽은 이제 그 발전기 쪽으로 빠지는 거죠. Một phía là nó sẽ đi vào phía con máy phát điện ấy, nhưng mà để tránh nó không vào máy phát điện thì nó sẽ có một cái bộ phận để chặn dầu không đi vào được máy phát điện. 그래서 베링 사이드로 빠진 오일은 모여가지고 Đây là cái đường đi qua khi mà dầu đi qua bearing. 이제 모여서 베어링 쪽으로 들어가 베어링 오일 쪽으로 들어가고요. Đấy, sau đó nó sẽ đi qua đi theo cái đường màu vàng để điều chỉ và đi vào bearing. 그다음에 수소 사이드 쪽으로 들어온 것은 수소가 녹아있기 때문에 그냥 보낼 수가 없잖아요. 그 한번 디테일링 거칩니다. 수소 제거. Sau đấy thì bởi vì là nó có dầu và nó sẽ có những cái phần mà nó bị giống như vừa này nó bị hòa tan với cả khí hydro ấy thì nó sẽ đi qua một bộ phận lọc này. 이게 디트레인 탱크라고 그러는데 디트레인 탱크 거쳐서 이제 nó sẽ đi qua phần đó để lọc. 거쳐서 이제 이게 깨끗하게 들어가야 됩니다. Đấy là sau khi nó lọc nó đi qua cái đường màu xanh này nó trở lại 아니 이게 vào cái thùng đựng dầu. 들어오는 양이 부족하게 되면 이제 물 같은 걸 다시 빼면 됩니다. Sau đấy thì nó sẽ đi lại vào một cái phần nó bị hòa tan khí hydro thì sẽ phải đi qua bộ lọc và nó đi xuống dưới và nó lại đi quay trở lại cái thùng dầu. 지금 이 밸브가 여기 플로우 밸브라고 있는데요. 이게 상당히 중요한 역할을 합니다. cái floating valve, cái van floating ấy. 이거에 의해서 이 디스트레인 탱크 레벨 유지가 되고 Thì 또 đó thì là nhờ vào cái van đấy thì phía bên trên cái mức oil chưa là cái độ dầu. 디스트레인 탱크 레벨 유지가 되는 거예요. Cái độ dầu nó sẽ được độ ổn định ở phía bên trên. 이게 많이 유지가 안 되고 이게 많이 문제가 있어서 Nếu mà cái van này có vấn đề ấy, 이 디스트레인 탱크 레벨이 계속 유지가 안 되면 cái level cái mức độ dầu ở trên này nó sẽ bị 여기 수소의 배합 현상이 그러니까 시료의 배합 현상이 안 돼가지고 발전기 수소가 안 찹니다. 빠져버려요. nếu mà như thế thì áp lực của nó sẽ không được đúng và toàn bộ khí hydro trong máy phát điện nó sẽ bị thoát hết ra bên ngoài. 그래서 이게 잘 고장은 잘 안 나는데 오래되면 꼭 고장이 납니다. Thế là cái floating valve, cái floating valve ở chỗ mà thầy chỉ ở chỗ này nó là cái bộ phận rất là quan trọng. Thường thì nó không hỏng, thường thì nó rất là ít khi hỏng. Nhưng mà nếu mà trong một thời gian vận hành lâu thì có thể trường hợp nó bị hỏng của nó. 맨 처음에 발전기에 수소를 채우기 위해서 우리가 가스를 채우려면 시루를 먼저 살리지 않습니까? Đầu tiên là để khi mà mình cung cấp cái khí hydro vào trong toàn bộ trong máy phát làm đầy trong máy phát ấy, thì trước khi cung cấp khí hydro thì mình sẽ phải 그다음에 시루의 압력은 항상 수소 압력보다 좀 높게 유지가 siêu 되죠. trước. 높게 유지가 높게. Siêu 시루의 압력은 thế là áp lực của siêu nó lúc nào 수소 압력보다 좀 높게 유지가 됩니다. thế là áp lực của siêu nó sẽ cao hơn áp lực của 그래서 항상 안에 가스를 넣을 수 있게 돼 있는데 thế nên là lúc nào mà trong máy phát điện cũng sẽ 만약 갑자기 가스 nó cũng sẽ cho khí hydro vào bên trong máy phát điện. 아니 수소를 넣고 있는 과정인데 갑자기 압력이 툭 빠져버렸다. Nếu mà trong quá trình mình đang cung cấp khí hydro vào trong máy phát điện mà tự dưng áp lực nó bị 그러니까 높지 않아. 좀 올라가다가 쭉 빠져버린다. áp lực đang lên cao như này mà tự dưng 그때 nó hạ 이걸 xuống. 조심해야 됩니다. 이 Thì lúc đấy 벨트. mình sẽ phải nghi ngờ đến cái floating valve kia nó có bị hỏng hay không. Còn cái đường màu đỏ là đường gì? 빨간색 그 라인 뭐예요? 빨간색 라인은 이제 오일 보충하는 라인입니다. Nó là cái đường line bổ sung thêm dầu trong 그러니까 여기 들어오는 오일이 그 루블 쪽에 아니라 루블 같은 거 빠지고 일부만 지금 다시 더 순환되지 않습니까? 이게 지금 tại vì là như là đường dầu mà nhá, nó sẽ đi qua cái đường màu vàng này. Xong Brown rồi oil giống như một phần nó sẽ chảy vào cái bearing đúng không? Và những cái phần còn lại màu xanh thì nó mới quay trở lại cái thanh thôi, tức là nó sẽ bị thiếu dầu. Thì lúc đấy mình sẽ phải có một cung cấp Cái dầu bằng cái đường màu đỏ này để đi vào lại cái thanh đầy đủ, xong mình lại cung cấp ngược lại. 나중에 기회가 되면 이게 지금 이제 대기로 이제 저 터빈 건물 옥상에 가면 여기 배관이 이렇게 올라와 있는데요. Rồi sau đấy thì bình thường cái đường màu xanh thì nó sẽ đi lên, có một cái đường ống dẫn đi lên bên trên. 여기 가서 그 수소 배출량을 측정해 보시면은 실질적으로 시루계통을 통해서 수소가 지금 계속 누설되고 있는 것을 확인할 수가 있습니다. Thì sau này nó sẽ là cái đường để đi lên khí hydro, nó sẽ đi lên bên trên là để thoát ra ấy. Thì mình sẽ đo được là cái độ khí hydro thoát ra là có thiếu hay không, là sẽ
sẽ biết được là có bị tổn thương hydro hay không. Có cái flow measurement là flow measurement là gì? Đâu? Cái bên kênh kia có thấy bên kia cái bên kênh kia flow quá. Đó Đây à? Cái này đúng không? Thì hydro của chị. 플로우 매저먼트 땡스인데 Flow, 플로우 매저먼트 땡. flow mình. 그럼 여기를 통해서 흐르는 유량을 재는 것 같은데요. 플로우 매저먼트 땡. 정확해요. Thầy cũng đang phân rõ lắm. 정확한데 기억이 안 나는데. Thầy không nhớ rõ thì đấy là cái gì đâu. Có gì thầy cũng tìm không thầy trả lời. 정말 유튜브를 통해서 플로우를 측정하는 플로우량을 알 수 있는 Có thể là nó sẽ là cái rõ cái dòng lưu lượng dòng đi ra, nhưng mà thầy không nhớ rõ thì đi lại. Nó có cái bơm circulation pump là để làm gì? Bơm Circulation pump. 훨씬 펌프. Đâu? Thầy đang không tìm thấy. 먼저 Circulation pump. Em đang nhìn đó chỗ nào? không cái đó cái bơm flow đó. Cái này á? Cái này hả? Đây cứ đây ạ. Không, không để tóc. 그것은 제 생각에는 이 안에 그것은 안에 그 수소를 오일 안에 있는 수소를 밖으로 뽑아내기 전에 충분히 제순환을 시켜서 수소를 제거하기 위한 그런 제순환입니다. Theo thầy nhớ thì đó là cái bộ phận để gọi là trước khi mình làm thoát khí hydro ra bên ngoài mình sẽ phải 그러니까 trên 그 용준대 그러니까 mix rồi. 시료 내에 용준되어 있는 그 수소를 빼내기 위해서 안에서 스프레이를 뿌려주는 거죠. 제순환을 시키는 거. 그래서 Thực ra là nó để điều chỉnh cái đường lưu lượng này, nó sẽ làm đều, xoay đều bên trong, sẽ phun đều để cho khí hydro nó sẽ thoát ra từ cái siêu này. 됐습니까? 오케이? 네, 지금부터는 이제 발전기 인스펙션과 메인트란스에 대해서 좀 빠르게 진행하겠습니다. 발전기의 메인 컴포넌트의 프레임을 설정하고 있습니다. Giờ nó trong mấy phải nó sẽ có hai hệ thống làm mát, cái này là một là hệ thống nước làm mát cho xe đạp thôi, và một là làm mát các khí rồi luôn. Thì trong cái quá trình vận hành thì hai hệ thống này, hai hệ thống làm mát này thì cái nào sẽ đi qua được và gì qua tay nào thì sao? Cái nào sẽ đi vào trước? Cái Cái nào sẽ làm mát trước? 아까 계통 있잖아요. 냉각 계통 그 하나 어떤 걸 먼저 냉각 들어가는지. 어떤 걸 보여드릴까요? 네. 수소 먼저 하는지 아니면 워터로 먼저 하는지. 아니면 그 각각 따로. 아니, 그것은 제가 보기에는 수소가 압력이 높기 때문에 만일 그 스탠다드 클리먼트를 먼저 인서비스를 하게 되면 수소가 없는 상태에서 먼저 인서비스를 하게 되면 그거 만일 리크되면 어떻게 돼요? 물어본 거예요. 물어보세요. Tại vì ví dụ là thầy đang hỏi là nếu mà trong trường hợp là bây giờ mình có hai hệ thống làm mát, một là khí làm mát khí hydro, một khí làm mát bằng nước. Nếu chẳng hạn như mình cho cái ấm nước thì 물이 더 약하고. 그러니까 수소가 전혀 없는 상태에서 스탠다드 클리먼트를 인서비스하면 만약 스탠다드 바가 리크가 있으면 먼저 인서비스하면 어떻게 되냐고 그걸 물어보는 거예요. Nếu mà mình cho nước làm mát trước nhưng mà chẳng hạn mình dò thì mình có kiểm tra được dò hay không? Nếu chỉ có mỗi nước vào 리크가 되겠죠. 그냥 상식선을 생각해 봅시다. 상식선에서. 그래서 발전기를 기동할 때는 우리가 수소를 먼저 기동을 하고 수소 압력을 일정 압력 높인 다음에 처음에는 풀로 갈 필요가 없잖아요. 출력이 낮으니까.
đầu tiên là theo thông thường là thì sẽ cho khí hydro vào trước, sau đó thì để tăng áp lực khí hydro lên dần. 그런 다음에 스테타를 서비스합니다. 스테타 쿨링으로 서비스 한다고 살린다고. Sau đấy thì mới cho là nước vào, hệ thống làm mát bằng nước vào. 이해됐습니까? Understand? 이유가 뭔지. 아니 스테이터 쿨링 수소가 없는 상태에서 그러니까 상식적으로 생각해서 수소가 없는 상태에서 그 스테이터 쿨링 워터 스테이터 쿨링 워터를 서비스 하면 만약 무슨 문제가 생기면 물이 누설될 수가 있잖아요. 상식적으로. 그냥 그런 게 없으면은 만일 안에 수소가 없는 상태에서 물을 서비스하면 그러니까 냉각수가 처음에는 스테이터 쿨링 워터 같은 온도가 높지 않기 때문에 잘못하면은 그 스테이터 면에 그 물방울 생길 수도 있어요. 물방울. 그래서 우리가 먼저 발전기를 서비스 할 때 수수를 먼저 압력 높인 다음에 그 다음에 그 스테이터 쿨링 워터 서비스 하는 겁니다. Tại vì nếu mà cho nước vào trước ấy, thì thường là nếu mà có vấn đề gì thì nó sẽ bị rò nước. Nếu mà trong trường hợp mà không có khí để vào bên trong thì là nó sẽ bị rò nước. Nên là thường là sẽ cho khí hydro vào trước, tăng áp lực khí hydro, sau đấy thì mình cho nước vào để mới là đến hệ thống làm lạnh của nước để vào trong stator. 됐습니까? Vâng, có hỏi Có thiếu gì mà Ý là hỏi này là nó có quy định gì về cái độ chênh áp của khí và nước cho to? 혹시 압력 차이가 혹시 규정이 있어요? 그 워터, 그 스테이터 풀 워터랑 그리고 수소 스프레 규정은 없는데 스프레 규정은 없습니다. không có quy định bắt buộc. 근데 여러분들 아까 우리가 맨 처음에 그 스테이터 쿨링 워터 같은 압력은 보통 일반적으로 이렇게 고정적입니다. 그러니까 스테이터 쿨링 워터 펌프를 살려서 스테이터 쿨링 워터 같은 압력을 그러니까 스테이터 쿨링을 공급을 하게 되면 제 기억에 한 2.5에서 3kg 정도 해당 압력이 그건 될 겁니다. 압력 얼마요? 2.5에서 한 3kg 정도. Bình thường áp lực của nước ấy thường là nó sẽ là cố định khoảng 2.5 2.5에서 3.0 네, 3.5. đến khoảng 3 kg là áp lực của hệ thống nước làm mát. 그게 항상 이렇게 유지되는 압력이고 발전기 수소교통 압력은 맨 처음에 보여드렸듯이 발전기 출력에 따라 가지고 수소 압력이 정해져 있습니다. Tại vì áp lực của nước thì thường nó là cố định, nhưng mà áp lực của khí hydro, cái hệ thống làm lạnh khí hydro thì nó sẽ tùy theo là cái công suất của máy phát ấy, thì là áp lực nó sẽ khác, chứ nó không phải là một cái con số cố định. 특별히 델타 T가 얼마 돼야 되는 규정은 없는 Thế 거고요. là nó không có quy định chính xác là nó sẽ phải là độ khác nhau giữa áp suất, độ chênh lệch áp suất giữa nước với cả khí hydro như nào. 뭐 다른 예로 그 스테이터 플러스 계통에 분식으로 인해 가지고 튜브가 막히게 되면은 더 압력이 떨어질 수도 있습니다. 대차가 많이 날 수도 있어요. 그것도 뭐 큰 문제는 없습니다. Nếu mà chẳng hạn có trường hợp dò dỉ thì áp suất của hệ thống nước này nó lại giảm, nhưng mà nếu mà giảm ít thì nó cũng không có vấn đề gì. Chắc chắn là dò dỉ thì mình sẽ phải tìm nguyên nhân rồi, nhưng mà nếu mà nó chỉ giảm ít thôi thì bởi vì không có quy định về độ chênh lệch giữa khí và nước nên là nó không phải. 어쨌든 중요한 것은 그 스테이터 플러스 계통 압력보다는 수소 압력이 높아야 된다는 겁니다. Quan trọng là áp suất của khí hydro hệ thống làm mát khí hydro sẽ phải cao hơn áp suất nước rồi. 자, 발전기 수소 압력보다 높은 게 뭐죠? Đấy là trong quá trình vận hành, còn nếu mà trong quá trình bắt đầu đưa khí hydro vào, bắt đầu nạp khí hydro vào thì đang áp suất thấp tăng lên dần thì cái mình phải điều chỉnh cái áp suất của to đi theo. áp suất của nước đi theo. 그 이제 운전중이면 상관없는데 이제 주입할 때 이제 수소 압력이 또 점점 올라가잖아요. 그러면 물 압력이 또 같이 조정해서 하면서 이렇게 올라가는 거예요? 아닐 겁니다. 일단 수소 압력을 일정 압력을 채워놓고 그다음에 그 스테이터 쿨링을 좀 살릴 겁니다. Bình thường thì không phải là, tức là họ sẽ cho khí hydro vào trước đến một cái áp lực quy định rồi, đến một áp lực nhất định rồi thì sau đấy thì là cho áp lực nước lên. Nên là lúc đấy mới vận hành cái
펌프를 돌리는 순간 그 해당 압력이 정해져 버려요. 그게 한 1.5에서 3kg 된다는 겁니다. Chứ là bởi vì là áp lực của cái hệ thống nước khi mà mình mở van một cái là hầu hết là áp lực nó sẽ lên đến 2,5 cho đến 3 rồi luôn rồi, chứ nó không phải là lên dần dần như vậy. Còn khí hydro là nó sẽ lên dần dần. 그리고 아까 그 Có nghĩa là hỏi thầy là ví dụ mình nạp đến quá cái giá trị áp zero cao hơn cái giá trị vận hành của hệ thống nước làm mát soi to rồi mới chạy hệ thống này. 보통 hydro 그 수소 압력이 어느 정도 유지해 그 플류 워터 압력보다 높으면 그때부터 하는 거예요? 처음 봐야 되는 để mở lại cái phần đó. 이 아까 제가 케이블 발전 성능곡선이라고 말씀드렸는데요. Đây là một cái sơ đồ của 이 발전기가 최소 유지해야 되는 압력, 수소 압력이 한 3.1bar 정도 됩니다. đây là thế là 3.1 là áp lực 최소예요. 네, 이게 최소 압력 3.1bar이에요. là áp lực thấp nhất nhé. Trong cái máy phát điện là 3.1. 여기서 낼 수 있는 출력이 실적으로 얼마 안 되잖아. 얘가 지금 5.1bar에서 지금 820이라는 파워가 말이에요. Full power là hơn 800 ấy. Thì là 500이에요. 네. 압력이 몇? 이게 5.1bar. là khoảng 5.23. 이거잖아요. 3.1bar에서 3.1bar일 때 낼 수 있는 출력이 Thì nó sẽ áp lực của nó sẽ tùy theo là công suất. Ví dụ như là áp lực mà chỉ có 3.1 thôi thì là chỉ ra được công suất của máy phát điện là chỉ được đến 611 kV. 이걸 볼 때 제가 보기에는 지금 스케이터 플리워터렉터 압력이 2.5에 3발은 된다고 볼 때 최소한 수소 압력은 4kg 이상을 채워야 4bar 이상을 채운 상태에서 스케이터 플리워터를 살리는 게 맞아요. Thường ấy thì là theo kinh nghiệm của thầy là khoảng áp lực của khí hydro nó phải lên đến 4.1 thì lúc đấy mình mới cho áp lực của nước vào là áp lực của nó sẽ là 2.3 cho đến 2.5 cho đến 3 đúng không? Thì khi áp lực của khí hydro lên đến khoảng 4.1 thì bắt đầu mở van một cái là nước sẽ ra được là áp lực là 2.5 đến 3. Thế chị ấy, khi mà công suất tăng thì các bạn là cái áp của hydro tăng đúng không chị? Thế là cái áp của nước làm mát Staton nó vẫn giữ nguyên ạ? nó vẫn giữ nguyên. 그 압력이 그 수소 압력이 올라가도 물 압력은 그냥 그대로인 거죠. nó lúc nào cũng 항상 2.5에서 예, 항상 펌프 추가 압력 배웁니다. nghĩa là khi mà mình bơm vào nước vào một cái nhá, nó áp lực bao nhiêu là từ đấy trở đi là nó sẽ chỉ áp lực như thế thôi. Còn khí hydro là nó sẽ lên dần và lên đến cái mức công suất tùy theo cái công suất mà mình mong mà mình từ máy phát điện mình muốn ra là sẽ lên đến cái áp lực của khí hydro theo công suất của mình. 넘어갈까요? Chuyển 저는 네, 지금부터는 발전기의 그 메인테너스에 대해서 말씀드리겠습니다. sẽ giảng liên quan đến phần tuổi thọ của cơ chế của nguyên nhân nào. 여기 보시는 바와 같이 발전기의 수명은 뭐 20에서 60년, 30년 막 굉장히 깁니다. Như theo mọi người nhìn thấy thì có thể tuổi thọ của cái máy phát điện nó có thể từ 20 năm cho đến 60 năm. 실제적으로 그 발전기의 수명을 결정하는 것은 여러분들 잘 아시다시피 스테이터 와인딩입니다. Và cái để quyết định cái tuổi thọ của cái máy phát điện thì mọi người cũng biết là thường là sẽ là cái stator winding là cái dây cuốn stator. 보통 와인딩의 수명이 한 25에서 30년을 보고 있습니다. 보통 전동기나 전기설비의 절연 수명은 보통 25에서 30년을 보고 있습니다. Thường là cái dây cuốn này là khoảng thời gian tuổi thọ nó khoảng từ 20 năm đến 30 năm. 특별한 문제가 없다면 발전기 수명은 20에서 25에서 30년 보는 게 맞습니다. Thế là
그다음에 이 자료는 지금 애플의 리포트, 미국의 그 전력 연구소에서 따온 리포트에 있는 Đây 내용입니다. là theo cái tài liệu report của Mỹ, của cơ quan EPI report của Mỹ. 예. 대부분의 내용들은 여러분들이 읽어보시면 알 수 있기 때문에 이거에 대한 자세한 설명은 여기서 하지 않고 한번 읽어보시기 바랍니다. Cái phần này thì cũng đã có hết ở trong slide rồi, mọi người có cần hỏi gì thầy thì hỏi, nếu không thì là mình có thể tham khảo các phần này trong slide. thì đó phải là của siêu ói supply. 다시 10월 배통으로 다시. 10월 발동으로 아마 이 밑에 부분 오퍼레이션이라서 네, 오퍼레이션이라서. 네, 10월 발동. Cho nên là nhiều có vấn đề là tức là kiểu phần khí nó đổ vào dầu chen ấy. Là tức là sẽ khi mà dầu chen mà hồi về cái bồn dầu trắng nó sẽ có lần khí nó đổ. Đúng rồi. Thì khí nó đổ là sau đó sẽ tiếp tục lần theo cả dầu phải về cái bồn dầu trắng. Bồn dầu trắng xong rồi Đây đúng không? đây 이거 아까 여기 수소가 들어가는 10월 있잖아요. 그럼 여기 수소가 있는 상태에서 탱크 들어가잖아요. 그래서 thực ra là khí nó đổ lần cả dầu chen thì sau cái sẽ về cái bồn dầu pháo thì dầu nó sẽ giữ đó và khí là sẽ ở cái trong đó thì sẽ có một đứa bóng là kết nối và đưa trở về lại cái bồn dầu trắng. Thì khí mà nói là cho cái khí nó đổ đây là em nói là tại sau khi dầu vào đấy đúng không? Chỗ này nó sẽ là có dầu, có khí hydro này đi vào rồi nó đi lại về cái thanh này đúng không? không thực ra đó cái dầu gì không thể nhớ được mua gì đấy Đây là đây là thực ra mua nó sẽ là vừa dầu vừa khí hydro. 여기는 여기 플로팅 밸브 부분 있잖아요. 여기는 COR도 있고 수소도 있고 섞여 있는 상태에서 들어오는 거죠. Thì em hỏi là khí dầu thì hạt sẽ tự đi xuống nhưng mà khí hydro thì hạt sẽ đưa lên lại cái bồn dầu bên đấy này, gọi là bồn dầu trắng á. Ở dưới bên phải là nó hai cái. 네. 그러면은 여기 오일은 여기 다시 내려가고 수소가 다시 올라와요. Nghĩa là khí hydro hạt sẽ lên trở lại cái bồn dầu trắng đó, cái khí hydro đó là hạt sẽ đi đâu á? Trở lại bên phải không là hạt đi. 그럼 여기 수소가 다시 돌아가는데 그 수소가 어디 가는지. 여기에 있는 것은 이게 이 탱크는 아마 여러분 매뉴얼에 보시면 디트레인 탱크라고 되어 있는데 여기서 수소를 분리하거나 뭐 그런 역할을 하는 건 아닙니다. 단지 얘는 여기 일정 레벨을 유지해주고 해가지고 여기에 백프레셔를 제공합니다. 배합을 만들어줘요. 그래서 일정의 그 수소하고 그 CO2라고 어떤 압력이 유지되도록 하는 그런 역할을 하지. 사실 여기서는 그 그럼 계속 여기 분리하는 역할을 하는 건 아니에요. 그럼 여기 계속 수소 네, 남아 있는 거예요. 네, thầy bảo ấy là bởi vì cái tanh này cái chỗ này thì nó không có cái chức năng là nó không tách ra được dầu với cả khí, nó chỉ là để luôn luôn giữ cái độ cân bằng của dầu với khí ở đây thôi. Thế là nếu mà khí hydro nó quay ngược lên đây thì nó vẫn còn lại ở đây. 그 수적으로 수소에 여기에 들어있는 오일의 수소 돌리면 여기서 일어나는 거예요. 여기서 제수관을 통해서 여기서 스프레이를 뿌려서 Còn cái chỗ để tách riêng dầu với cả là khí hydro ấy thì là khi nào nó phải về ngược lại cái tanh này. 그래서 밖으로 배출하는 거죠. Về ngược lại cái tanh này thì nó sẽ tách dầu riêng và khí hydro riêng, và khí hydro nó sẽ đi theo cái đường ống này đi lên bên trên và sẽ đi thoát ra bên ngoài. 됐습니까? 쉬었다가 지금 한 5분? 네, 쉬었다 하겠습니다. Thế thì 그러면 셋째가 중요한 부분이 물어볼게요. 그럼 그 부분만 하면 돼요. Mình nghỉ 5 phút nhé. Bây giờ còn lại một cái thời gian chưa đến 1 tiếng ấy, thì mọi người có thể xem tài liệu là cái phần nào quan trọng mà mình muốn học thì bảo lại với thầy, bởi vì là sợ không đủ thời gian ấy, thì bảo lại với thầy thì thầy sẽ giảng thêm kỹ phần đấy hơn. Ok. 네, 수고하셨습니다. 그 발전기 메인터넌스 관련된 내용 중에서 여러분들 원하시는 발전기 메인터넌스 테스트와
문화를 많이 타는 에 대해서 말씀드리겠습니다. như theo mọi người yêu cầu thì thầy sẽ dạy về phần thử nghiệm máy phát thì có sẽ là thử nghiệm 사실 이 시간은 với 예, cả giám sát máy phát trực tuyến. 사실 이 시간은 그 부정사를 가지고 얘기하려고 했으면 일단 이거 설명드리고 남은 시간 부정사에 대해서 말씀드리겠습니다. Thì thầy sẽ giảng cái phần đáng nhẽ thầy định giảng là các cái trường hợp sample là bị hỏng thì hỏng hóc trên thực tế thì thầy sẽ giảng qua phần này trước, sau đấy thì thầy sẽ giảng về các cái cây thực tế là bị hỏng hóc như nào. 우리가 발전기를 발전소 오버할 때 발전기의 로터를 완전히 빼는 거 점검하는 게 A급 오버홀이죠. Thì bình thường là trong cái thời gian đại tu ấy, thời gian đại tu này mình lấy hẳn cái máy phát điện ra bên ngoài để 이때는 발전기에 대해 할 수 있는 모든 시험을 다 해가지고 이 발전소가 앞으로 다음 오버할 때까지 운전하는 데 문제가 없다는 것을 확실히 보증을 해야 됩니다. trong cái thời gian đại tu ấy, thì mình sẽ phải mang máy phát điện ra, sau đấy mình sẽ phải kiểm tra toàn bộ các cái thông số trên máy phát điện để đảm bảo là nó hoạt động tốt cho đến thời gian đại tu tiếp theo. 예, 그러기 위해서 우리가 여러 가지 테스트를 하게 되는데 중에서 이제 와인딩, 스탠더 와인딩 인슐레이션 테스트 중에서 맨 처음에 우리 가장 흔히 할 수 있는 DC 인슐레이션 테스트가 있습니다. Đầu tiên là thì sẽ có rất là nhiều cái bài thử nghiệm. Thì đầu tiên là sẽ có thử nghiệm là DC insulation. 네, DC 인슐레이션 테스트는 우리가 그냥 가장 크게 접할 수 있는 IR과 그다음에 이제 Sẽ có các bài 조금 test 더 như là test II, 그러면 오염 상태들은 test PA. 그러면 오염 상태들은 우리가 판단할 수 있는 어떤 PI 테스트로 나눠집니다. Sẽ có test thêm ở PI là có hai loại test. 그냥 IR은 단순히 1분 동안에 절연장을 측정하는 거기 때문에 이 기기가 절연이 된다 안 된다 판단할 수가 있는 거고요. Thì cái test đầu tiên là AG thì mình sẽ là đo điện trở cách điện DC trong vòng 1 phút. 네, PI 테스트 통해서는 현재 절연물의 상태가 어떻다, 오염이 많이 돼 있다, 흡수이 많이 돼 있는 상태를 판단할 수가 있습니다. Tiếp tục là đến cái phần thử cái bài test PA thì là mình sẽ đánh giá độ dài hạn mức độ lão hóa cách điện. 그다음에 AC 디렉트 테스트에 관련해서는 우리가 PD 테스트와 탄젠타 시험이 있습니다. Và cái 탄젠타. tiến thử nghiệm AC đến môi AC thì là sẽ có thử nghiệm phóng điện cục bộ là thử nghiệm PD, PD test. 근데 PD 테스트를 위해서는 우리가 특수한 장비가 필요합니다. 엄청난 크기의 변압기와 장비가 PD를 측정할 수 있는 장비가 필요하기 때문에 하시기 쉽지가 않습니다. Nhưng mà test PD là nó test thì nó không khó bởi vì nó cần rất là nhiều trang thiết bị, đặc biệt là cần một máy biến áp rất là lớn để có thể test được cái PD test này. 발전기 용량이 크기 때문에 거기 전압을 가하기 위해서 컨테이너에 다 들어있는 대용량 변압기를 가지고 와야 됩니다. Thế là sẽ phải cần cái máy móc mà phải như là bởi vì là cái dung lượng của máy phát điện nó rất là lớn nên là sẽ cần một cái điện áp lớn và sẽ cần máy biến áp lớn để test. 특정한 경우에는 이런 PD 테스트 하는 경우도 있습니다. 그다음에 이제 우리가 탄젠타 시험을 통해서 우리가 저런 상태를 확인할 수가 있습니다. Cũng có thể thử hệ số tổn hao và cái hệ số tan ấy để thử. 물론 탄젠타 시험을 위해서도 변압기가 크게 필요하지만 그래도 할 수 있습니다. 이걸 통해서 우리가 에이징이나 모이스처 흡수 그리고 뭐 보이드 이런 것들을 확인할 수가 있습니다. Dù là cái thử hệ số tổn hao hay hệ số tan này thì nó cũng cần máy biến áp lớn nhưng mà nó vẫn dễ test hơn là so với cái bài test PD kia. Và thường là để đánh giá cái độ lão hóa này, rồi xâm nhập ẩm vào các cái lỗ rỗng giữa các cái giá trị tan hoặc là sự thay đổi giá trị tan theo biến áp. 그다음에 이제 유드스탠드 테스트 해가지고 우리가 AC 하이파 테스트하고 DC 미케니컬 테스트가 있는데 AC 하이파 테스트는 사실은 이것을 그 발전기에 적용해가지고 할 수 있는 그런 용기를 가진 사람은 아마 없을 겁니다. 왜냐하면 보통 이게 뭐 발전기에 발전기 전압에 1.25배 정도 가해서 하기 때문에 잘못하면 발전기에 데미지를 주기 때문에 대부분의 비용층에서는 이런 하이파 테스트를 하는 것을 원하지 않습니다. Và tiếp tục là đến bài test thử là chịu điện áp thì sẽ có thử cao áp AC, nhưng mà thử cao áp AC này thì nó sẽ cần một cái áp dụng một cái tần số điện áp tần số rất là lớn, thường là lớn hơn 1 cho ít cho 1 bể từ 1 cho đến 1.5 lần cái điện áp của máy phát điện cơ, nên là thường sẽ không có bên nào hay thích mong muốn sử dụng cái phương pháp là AC, phương pháp thử cao áp AC này.
그다음에 이제 DC 리케이지 커런트 테스트가 있는데 이런 같은 경우에는 전기만 있으면 충분히 그 DC전하고 서서히 올려가면서 어느 순간에 이게 문제가 있으면은 그 DC 커런트가 순간적으로 뛰는 그런 경향을 보이기 때문에 적용이 가능합니다. Và tiếp tục là cái thử dòng gió DC là nó sẽ đo cái sự thay đổi dòng gió khi áp dụng khi mà mình cho điện áp DC cho cung cấp để đánh giá đặc tính điện trở của điện áp của cái lớp cách điện và kiểm tra cái dấu hiệu hư hỏng sắp xảy ra của cách điện này. 그러면 이제 그 고용량원선의 흡수 상태를 알 수 있는 방법으로 캐패시턴스 테스트가 있는데 Và thử tiếp tục là thử hấp thụ ẩm là sẽ dùng cái thử điện dung. 이것도 사실은 좀 특수한 장비와 기술이 좀 필요합니다. Nó cũng cần những cái trang thiết bị tôi nói chung là trang thiết bị đặc dụng để có thể thử được cái phương pháp này. 그다음에 스테이터 쿨런트의 이제 건전성 확인하기 위해서 우리가 리클 테스트를 하게 되는데 Và tiếp tục là thử gió dị. 이 테스트는 우리가 로터가 있던 없던 로터가 안에 있던 없던 간에 우리가 고정량 원선의 건전성을 확인하기 위해서 무슨 되는지 안 되는지 확인하기 위해서 해야 되는 시험입니다. Thì cái phương pháp này là kể cả khi mình có cho rotor ra ngoài hay là vẫn ở bên trong thì mình cũng phải thử cái độ gió dị của nó. 근데 이 테스트를 하기 위해서는 고정량 원선에 있는 물을 다 빼내야 되는데 그 빼내는 작업이 쉽지가 않습니다. Rồi để thử cái độ gió dị cũng như là áp suất chân không này thì thử độ gió dị của rotor thì thường là phải mình sẽ phải là cho thoát hết nước ở bên trong ngoài phát hiện ra mà nó cũng không dễ. 단순하게 드레이블만 연장해서 물이 빠지는 게 아니고 고정량 구조상 절대 물이 다 안 빠집니다. Và để oxy dầu mũi 빠진 거예요. 고정량 건선에 있는 물을 다 빼야 돼. rotor 아니 고정자 건선에 고정자 건선 코일이에요? 고정자 와인딩 Ở cái điểm mình thoát hết nước ở cái winding nhưng mà mình nghĩ là chỉ cần nối ống để thoát nước ra là được rồi, nhưng mà thực ra không phải là dễ dàng như vậy. Để thoát hết được nước từ cái winding ra thì nó rất là khó. 그래서 우리가 쓰는 방법이 이제 백준 드라이 그다음에 압력 드라이 방법을 쓰고 있습니다. Thì bình thường là sẽ thử bằng cách là không phải là thoát nước nó ra toàn bộ mà sẽ thử dò dỉ bằng áp suất và thử chân không. 맨 처음에 압력을 고정자 건선 한쪽을 막고 한쪽에 고정자 건선에 압력을 가한 상태에서 가했다가 순간적으로 압력을 빼버리면 그 압력에 의해서 물이 빨리 나오게 됩니다. Thì sẽ có cách là sẽ cho chặn một đầu lại, sau đấy cho một lượng cho áp suất vào, sau đó thì là khi 압력을 어느 정도 가다가 빼는 거예요? 압력이 지금 고정자 건선 압력이 아까 2.5에서 3점 되었잖아요. 그러니까 한 2km 정도 가했다가 순간적으로 확대시키는 거예요. Như vừa nãy em biết là khi mà áp lực của nó là khoảng 2.5 đến 3 đúng không? Nếu mà áp lực chuẩn của mình sẽ cho áp lực nước vào, xong rồi mình sẽ thả nước ra, thoát nước ra luôn để hạ áp lực xuống. 근데 이 작업도 한 번에 되는 게 아니고 한 이틀 정도는 반복해야 됩니다. 계속 압력을 넣었다가 뺐다가 다시 시간을 두고 다시 넣었다가 빼는 이런 반복 작업을 통해서 물을 배출할 수가 있습니다. Thì lúc đấy mình sẽ không phải là chỉ có cho nước vào tăng áp lực hạ áp lực một lần mà sẽ trong 2 ngày mình cứ cho nước vào tạo áp lực xong lại hạ áp lực xuống, làm liên tục như vậy trong lại điểm thời gian, xong lại cho lại rồi vào làm liên tục trong vòng 2 ngày. 그렇다고 다 물이 빠진 거냐 절대 아닙니다. Nhưng mà như thế thì không phải 다음 단계는 이제 그거 진공으로 ra được hết. 고정자 건선에다 진공을 걸어가지고 진공을 걸으면은 안에 그 물에 물이 자연 건조가 되겠죠. 저희가 압력이 저하되면서 그런 원리를 이용해서 고정자 건선에 진공을 걸어가지고 장시간 두게 되면은 내부에 있는 그 물이 자연 증발하게 됩니다. Và tiếp tục là sau đấy là sẽ cho chân không, mình sẽ cho là chân không, khi mà là trong trường hợp chân không ấy thì là những cái nước còn lại ở bên trong ấy thì là nó sau này nó sẽ dần bốc hơi lên và sẽ nước ở bên trong nó sẽ biến mất. 이런 작업을 통해서 한 이틀 정도 그 압력 드레인과 진공 드레인을 하게 되면은 고정자 건선 내부에 있는 이제 물이 다 거의 다 빠지게 됩니다. Đấy thì đấy là cách để họ lấy được hết nước từ cái winding ra. Đầu tiên là sẽ phải cho nước vào và áp lực rồi rút ra liên tục trong vòng 2 ngày, sau đấy thì cho chân không vào là để làm khô nước ở bên trong, thì sau khoảng 2 ngày thì với cái 2 cái bước là vừa tăng áp lực hạ áp lực rồi cho chân không thì sẽ lấy được nước ở bên trong cái winding của nó sẽ thoát hết được ra.
지금까지 따로 드라이기나 이런 거는 그런 말 듣고서는 không cần phải 예, 물론 이제 그 방법도 있어요. 따뜻한 공기 계속 집어넣어가지고 하는 방법도 하나입니다. 근데 일단 기본적으로 내부에 있는 물이 많이 배출된 상태에서 따뜻한 공기를 집어넣어야 따스. 따뜻한 공기를 따뜻한 공기 집어넣어야 건조가 됩니다. Thì cũng có trường hợp là sẽ trong trường hợp là khi mà nước một phần là gần như nó đã thoát ra hoàn toàn rồi, mình sẽ cho không khí ấm và không khí nóng vào bên trong để nó làm khô. Thì cũng có trường hợp họ sẽ làm như vậy. 어쨌든 물을 빼고 드레인하고 물을 안에 건조하는 작업이 굉장히 시간도 많이 걸리고 굉장히 지루한 작업 중에 하나입니다. Thì cái quá trình để thoát toàn bộ nước ra khỏi cái quai đinh này thì nó mất khoảng 2 ngày. Nó sẽ lặp đi lặp lại nên là nó sẽ khá là nhàm chán. 어쨌든 그래도 이 테스트 통해서 권역의 공선이 누설되지 않는다는 것을 보증할 수 있기 때문에 매 아웃테크마다 해야 되는 상황이 해야 되는 그런 시험입니다. Thế nên là cái quá trình này thì mỗi lần mà đã tu toàn bộ ấy thì là sẽ đều sẽ phải làm cái việc là thoát hết nước ra khỏi cái quai đinh này. Cái thiết bị tạo chân không này là thiết bị chuyên dụng của hướng dẫn nữa là như thế nào? Cái quá trình tạo chân không. 혹시 그 바꿈 리크 테스트 있잖아요. 그 전문 이제 장비가 있는 거예요? 예, 요즘에는 그 장비들이 많이 나와 있습니다. 근데 보통 일반적으로 발전소에서 저런 반복적인 작업을 좀 쉽게 하기 위해서 보통 장비들을 개발해서 사용을 하고 있고 G사에 저런 시험 전용 장비가 있습니다. 네, G사. 부산에 있는지 모르겠어요. Bình thường ấy thì là nó bây giờ hiện tại nó có rất là nhiều máy chuyên dụng để test chân không như thế này. Còn bình thường như ngày xưa các cái nhà máy phát điện thì họ thường là họ sẽ tự phát minh ra cái máy để chân không như vậy để sử dụng cho nhà máy phát điện của mình. Thì ví dụ như GI thì họ sẽ có cái máy là máy test chân không này, nhưng mà Tucson có hay không thì mình không rõ. 부산 아직 보지 못했습니다. Ở Tucson thì mình không rõ là có hay không. Còn ví dụ như GI thì là họ có. 부산이 발전기에 대해서는 그래도 오랫동안 기술 축적해가지고 잘 만들지만 그런 어떤 그런 테스트 장비나 이런 쪽에서는 아직도 GE한테 의존하는 편입니다. Thì cũng có thể là ở Busan họ cũng có sử dụng máy, có thể họ sẽ dùng chính cái máy test chân không vacuum của bên GI thôi, mà họ nghĩa là họ không có máy riêng của họ thôi, nhưng mà họ sẽ có máy của GI để sử dụng trong cái việc test này. 어쨌든 그렇게 건조가 다 됐다고 판단이 되면 일단 테스트 진행해야 되는데 테스트 순서도 백큐 테스트 먼저 하고 그 다음에 압력 시험을 해야 됩니다. Sau khi mà nước toàn bộ nó ra khỏi cái quay đinh này rồi và nó đã khô hoàn toàn rồi thì lúc đấy bắt đầu mình test đầu tiên là test chân không, sau đó mình test đến áp lực. 압력을 먼저 걸어드리면은 그 안에 들어있던 미세한 수분들이 그 압력에 의해서 본선 밖으로 스며 나오기 때문에 먼저 진공 시험을 먼저 권장을 하고 있습니다. Bình thường là hầu hết là các bên họ sẽ khuyên là nên test chân không trước và sau đó mình sẽ để áp lực, rồi nếu mà test áp lực trước thì nếu bên trong chẳng hạn nó vẫn còn hơi ẩm thì cái hở nó sẽ bị thoát ra ngoài rồi không tốt, nên là sẽ phải test chân không trước, sau đó thì mới đến test áp lực. 아니 건조가 덜 됐거나 그러면 진공이 안 걸립니다. 진공이 걸리더라도 압력 드롭 속도가 굉장히 빠릅니다. 그럼 진공이 안 됐다는 것이 아니 건조가 안 됐다는 것입니다. 그럼 다시 재건조 작업을 해야 됩니다. Một lý do khác để test chân không trước là nếu mà bên trong nó chưa khô hoàn toàn và nó vẫn ẩm thì thường là không test ở chân không, hoặc là được một lúc xong rồi nó sẽ giảm xuống áp lực xuống, thế là người ta sẽ test chân không trước để biết là nó bên trong nó có khô hay không. 어쨌든 5월 때마다 이 시험을 해야 됩니다. Trong cái thời chị đã tu thì bao giờ cái test dò dỉ bắt buộc là một trong cái bài test mình phải làm. 그 압력과 진공에 대한 기준은 아마 매뉴얼 참조하시기 Ở 바랍니다. menu của mỗi nhà máy thì là sẽ có cái tiêu chuẩn riêng để test áp lực của nhà test chân không này. 그다음에 이제 그 스테이터 계통의 이제 메카니컬 테스트를 해가지고 웨지 타이팅 테스트가 있는데요. 아까 말씀드린 것처럼 예전에는 전문가가 와가지고 망치 두드려서 안에 그 웨지가 들떠 있거나 아니면 고정되어 있는 이런 것들을 판단을 하고 했었는데 지금은 전부 로봇 장비를 이용을 해서 다 하고 있습니다. Cuối cùng là cái thử cơ khí là cái thử độ chặt của cái nem ấy. Ngày xưa như vừa có thể nói là sẽ cho người đến, người ta sẽ ví dụ dùng búa gõ hoặc là họ sẽ dùng kinh nghiệm của họ để thử cái nem để có chặt hay không, có bị lỏng lẻo hay không. Nhưng mà bây giờ thì hầu hết là có máy móc chuyên dụng
지 설계 발전소, 두산이나 도시바 발전기가 의외로 그 웨지가 상당히 컴팩트하게 잘 되어 있습니다. 그래서 특별한 경우 아니면은 웨지가 이렇게 움직이는 경우는 별로 없습니다. thường nhưng mà thường là những cái nhà máy phát điện sử dụng máy phát điện sử dụng cao ở của Toshiba ấy, thì là cái nêm này của nó thường là làm rất là tốt, nên là cái trường hợp cái nêm này bị lung lay hoặc là nó bị rời ra thì là rất ít khi mà xảy ra cái trường hợp như vậy. 그래도 A급 오버할 때는 항상 테스트를 해가지고 데이터를 계속 관리를 해야 됩니다. Tuy nhiên là trong cái thời kỳ bảo dưỡng, trong cái thời kỳ đại tu cấp A ấy, thì bao giờ cũng phải dù nó ít khi bị lòng lẻo thì mình vẫn phải bắt buộc phải thực hiện cái bài test này. 그 다음에 이제 전기계기 시험으로서 이제 ELCI라는 테스트가 있습니다. ELCI 테스트는 코어의 건전성을 확인하기 위한 시험으로서 보통 전체 코어의 자석의 한 3%에서 4% 정도 가한 상태에서 코어의 건전성을 확인하고 있습니다. Tiếp tục là các cái bài thử liên quan đến thử nghiệm điện là sẽ có cái bài test là ELCID, ELCID để xác minh cái tình trạng ngắn hạn ẩm với lại nhiễm bẩn cách điện của dây. ELCID는 Electromagnetic Core Imperfection Detector 약자입니다. Electromagnetic Core Imperfection Detector. Tiêu bị cột sấy. Nó là ký tự viết tắt nhưng mọi người có thể đọc nó là ELCID rồi. 그다음에 이제 링크로스 테스트가 있는데요. 링크로스 테스트는 그 설계값에, 그러니까 코어의 설계값을 100%의 다소를 가한 상태에서 그 발전기 코어의 건전성을 확인하는 시험입니다. Tiếp tục là cái thử cái ring plus thì sẽ áp dụng từ thông cao tương đương với cái điều kiện vận hành thực tế, là mỗi cái điều kiện vận hành mình sẽ có một cái giá trị riêng mà mình cài đặt, đúng không? Thì là mình sẽ áp dụng cái từ thông cao và tương tự với cái điều kiện vận hành thực tế của mình, sau đó để từ hóa toàn bộ cái lõi stator của mình. 그래서 100%의 자소를 가하기 때문에 만약에 코어가 접촉됐다든가 그런 경우에는 왼쪽으로 이렇게 열이 발생이 됩니다. 그 열이 발생된 것을 눈으로 확인할 수가 있는데 서브그래피를 통해서 확인할 수가 있습니다. Và nếu mà có chuyện vấn đề gì, tức là kiểm tra có bị quá nhiệt ở bên trong cái lõi này, có điểm nóng hay không ấy, thì để chẩn đoán là bên trong có bị hư hỏng hay là có vấn đề chỗ nào bị hư hỏng nghiêm trọng trong cái điện lõi này hay không. ELCI는 약 3에서 4% 정도밖에 자소를 가하지 않기 때문에 그런 히팅 포인트 이런 것들은 확인이 안 되고 이런 접촉이 안 좋다든가 그런 경우에는 화형으로 나타나게 되어 있습니다. ELCID 테스트는 전체 자석의 설계 자석이 3에서 4% 정도밖에 자소를 가하지 않기 때문에 이렇게 오버히팅 이런 것들은 확인할 수가 없고 단지 이제 만약 코어에 문제가 있으면은 거기에 화형으로 나타나게 된다고. Cái ELCDI thì nó chỉ là mình sẽ vận hành trên khoảng cái từ không của nó chỉ khoảng 3 đến 5% thôi, là nó sẽ không phát hiện cái điểm nóng hoặc là điểm bị quá nhiệt. Để muốn phát hiện điểm nóng hoặc điểm quá nhiệt thì mình sẽ phải dùng cái phương pháp là ring plus test ở bên dưới ạ. 자, 마지막으로 이제 하는 게 이제 코어 인슐레이션 레지스턴스인데요. Cuối cùng sẽ là cái điện trở cái điện lõi. 우리 코어가 그라운드가 돼 있습니까? 안 돼 있습니까? 발전기 코어가 정상 운전 중에 그라운드 스테이터 프레임하고 연결돼 있습니까? 안 돼 있습니까? Cái core của mình, cái lõi của mình khi mà đang vận hành thì nó có được nối đất không? Ground thôi thì là có 네, được ground và nối đất đấy. Trong cái đó mình vận hành. 발전기나 변압기의 코어는 정상 운전 항상 그라운드가 되어 있습니다. 그래서 정상 운전 중에 영전인데 영전은 이론상으로. Lúc nào nó cũng sẽ được trong lúc vận hành bình thường thì nó sẽ được nối đất. 그래서 우리 발전기 스테이터 코어가 스테이터 코어 프레임에 연결되어 있고, 스테이터 프레임에 연결되어 있고, Tức là Nó loại sẽ bạn nối này với cái cái stator frame, cái 그다음에 스테이터 프레임이 이제 적재가 되어 있는 거죠. 맞죠? vỏ thì nồi đất. tức là cái stator core ấy, cái lõi stator ấy, bao giờ nó cũng sẽ nối với cái frame À, là
là một cái 그 프레임이 이제 접지가 되어 있는 거예요. nó sẽ chạm vào cái frame như này. 이게 기본 메커니즘입니다. Đấy là cái cơ bản lúc nào trong cái phim vận hành của nó. 근데 그런 경우는 없겠지만 코어가 많이 스트레이트하고 분리되면 어떻게 될까요? Nếu mà core với cả frame 프레임하고 코어하고 분리가 되면 nếu mà core của mình, cái lõi của mình với cái frame này nó mà tách ra với nhau thì mọi người biết là có vấn đề gì không? 그게 접지가 안 돼 있으면은 그 코어의 전위가 전압이 발생이 되겠죠. Thì sẽ là cái 전압이 생기면서 điện áp. 전류가 nó 생성이 sẽ 되고 xảy ra đường điện như này. 그러면서 열이 발생하겠죠. Và khi mà xảy ra điện áp thì nó sẽ có điện áp thì tức là nó sẽ bị nóng lên. 머릿속에 그려집니까? Nếu mà nó không được ground tức là nó không được đối đất ấy, thì nó sẽ có điện áp ở 그래서 항상 그래서 그걸 방지하기 위해서 nó sẽ bị nóng. 항상 코어는 그라운드가 돼 있어야 됩니다. Đến lúc nào core của mình cái lõi 직접 할 수가 없기 때문에 không phải 스테이트가 đối đất, 프레임하고 연결돼 있고 nó phải 프레임이 gắn vào 이제 cái frame 이렇게 và cái frame này thì sẽ ground được như này. 됐습니까? Mọi người hiểu không ạ? 그다음에 이제 우리가 그 로타의 와이딩, 로타의 변경수 체크를 해야 되겠죠. 로타의 변경수 체크하기 위해서 우리가 RSO 테스트라는 걸 합니다. Tiếp tục là mình sẽ thử nghiệm cái tính vẹn toàn. RSO 테스트는 정규가 굉장히 간단하고 Sẽ 굉장히 có 쉬운 bài test là SIO. RSO 장소에서 구형파를 스테이트와 와이딩 쪽으로 쏴줍니다. Thì sử dụng nghĩa là thử nghiệm cái cuộn dây chính của mình ấy, thì là đầu tiên là sử dụng xung điện đột biến. 그러면 스테이트와 와이딩이 문제가 없다면 그대로 구형파 거의 비슷하게 돌아옵니다. Nếu mà không có vấn đề gì ở cái state of winding của mình ấy, thì là khi mà phát điện ra thì nó sẽ 근데 만약 문제가 있다면 그 구형파가 찌그러져서 나옵니다. 찌그러져서 뭐가 구형파 이거 렉탱귤러 웨이브가 khi mà nếu 찌그러진다고. nghĩa là khi mà trong cái bài test của nó thì nó sẽ có một cái bảng vẽ như này. Thầy sẽ vẽ cho mình xem. 우리가 이런 구형파를 우리가 RSO 장비에서 쏴주면 문제가 없다면 똑같이 거의 비슷하게 이렇게 나옵니다. Nếu mà không có vấn đề gì thì nó dạng như là nó sẽ ra ngược lại đúng như vậy. 근데 만약 건선이 문제가 있다. Nhưng mà nếu mà cái cuộn 이런 식으로 이렇게 찌그러져 나오면 찌그러져서 이렇게 나와요. 찌그러져서. 태양이 찌그러진다고. 찌그러진다고. 태양이 구형파가 안 나오고. 이런 구형파가 나오는 게 아니고 태양이 찌그러져 나온다고. 찌그러져서. bình thường nó sẽ phải lên đúng như nào, nó phải xuống lại như vậy đúng không ạ? Và nếu mà có vấn đề ở cái lõi ấy, thì nó sẽ bị lệch, nó sẽ không đúng một cái đường ở trên. 그럼 이렇게 해서 우리가 그럼 찌그러진 태양이 나와가지고 건선에 문제가 있다. 그럼 어디가 건선에 문제가 있는지 알 수가 없잖아요. Khi mà cái biểu đồ của mình bị lệch như thế, nó không đúng, nó không cân bằng giữa đầu vào và đầu ra ấy, thì là chắc chắn là có thì ở cái bài test thì chắc chắn là nó sẽ có vấn đề ở cái cuộn dây. Thì mình sẽ phải tìm nguyên nhân là cái cuộn dây nó có vấn đề gì. 그래서 우리가 이제 RS 테스트하고 나서 이제 문제가 있다 판단이 되면 이제 하는 게 와이딩 볼테이지 디스트리뷰션 테스트입니다. 분단 변압 시험. Tiếp tục là khi mà test xong cái SO ấy, thì mình sẽ biết được là cái cuộn dây của mình bị hỏng. 이 전압 이 테스트를 통해서 다 khi mà cái cuộn dây của mình hỏng nhưng mình không biết là nguyên nhân là cái gì, thì để biết được cái nguyên nhân của cái phần dây hỏng của cuộn dây, tiếp tục là mình sẽ thử phân bố điện áp của cuộn dây. 분단 전압을 통해서 우리가 어느 부분에 문제가 있다는 것을 우리가 확인할 수가 있습니다. Thì khi mà mình test là cái thử phân bố điện áp cuộn dây thì mình sẽ biết là cái phần bộ phận nào và cái phần nào của cuộn dây nó đang có vấn đề. 이거 안 돼요? 이게 다 나오면
분단전압 시험이라는 것은 분단전압 시험이라는 이렇게 지금 이 꾸물꾸물한 게 우리 회전제 건선입니다. 와인딩. Đây là 표현하면 cái cuộn dây, thầy đang vẽ cái cuộn dây quay đi thẳng nhìn. 이해됐죠? 여기서 우리가 뭐 예를 들어가지고 뭐 20V를 가야 된다. Chẳng hạn như mình 플러스 마이너스예요? cho vào điện là 20V là 그러면 여기랑 다 전압이 다 같아야 되는데 thì lúc đấy biến áp của 네. tất cả các cái tầng nó phải như nhau đúng không? 다 같아야 되는데 어느 한 곳이 전압이 여기가 좀 틀리다. Nhưng mà có một 네. cái chỗ nào đấy mà điện áp mà nó khác 그러면 여기 포인트에 동선에 문제가 있다. thì chứng tỏ cái 이렇게 phần đấy, 추측하시는 겁니다. chứng tỏ cái phần đấy nó đang có vấn đề. Nhưng mà chị hỏi thay lên cái thiết bị đó là thiết bị đó chuyên dùng là gì? 이거 그 다 테스트 기계 장비들 다 따로 있는 거죠. 이 RS 장비도 있는데 분단전압 시험은 조금 이건 없습니다. Cái nó thử 이건 조금 RSO ấy là có thiết bị nhưng mà cái 이거 단순한 겁니다. 아주 단순한. cái 단순한 전압과 điện áp 관련된 của dây 거는 thì là 없습니다. có. thầy đã hiểu rồi. 어쨌든 간에 뭐 이것은 굉장히 단순한 시험이기 때문에 단순하게 여러분이 V 이꼴 IR이라는 그런 전압과 전류 관계만 알면 할 수 있는 거기 때문에 Cái bài test này thực ra là đơn giản không cần phải thiết bị 대신 물론 발전기 구조 전문가 그러니까 제작사에서 발전기 전문가를 하나 불러가지고 이 테스트를 해달라고 하세요. 그럼 할 겁니다. thường là cái nhà sản xuất ấy, thì là họ đều có nhân viên chuyên để test cái bài test này rồi thì khi mà mình cần test cái bài test như thế này thì mình sẽ bảo với nhà sản xuất là chúng tôi đang cần test cái này và họ sẽ có người đến để test cho mình cái bài này. 먼저 이 테스트를 하고 이상이 딱 판단이 되면 이제 이 테스트를 하는 거예요. Tại vì thường là khi mà mình phải test cái RSO trước để xác định cái cuộn dây cái winding của mình có vấn đề hay không. Nếu mà không có vấn đề thì mình sẽ không phải thử xuống đến cái phân bổ điện áp của dây nữa. Còn nếu mà xác định là có vấn đề thì lúc đấy mình mới test đấy là cái thử phân bổ điện áp của dây. IR과 PL 테스트는 아까 스테이트하고 똑같습니다. Tiếp tục là thử cách điện là sẽ có thử phương pháp là IR và PI là giống như vừa rồi là đã để nói lần. 그다음에 와이드 레지스탄스 메저먼트는 사실은 이것은 굉장히 정밀한 측정 장비가 있어야 돼요. 뭐 브리스톤인가 그거 있으면 될 건데 어쨌든 간에 지금 맨 처음에 발전기 제작사에서 이 발전기의 모터의 와인딩 레지스탄스 저항은 얼마다 그러니까 매뉴얼에 돼 있거든요. 근데 그걸 가지고서 우리가 실제적으로 현장에서 그 정밀한 장비를 가지고 저항을 측정한 다음에 실제적으로 제작사에 제공한 그 저항과 측정한 저항이 같은지를 비교를 해보면 됩니다. Cái thử cái tình trạng của dây dẫn ấy là mình sẽ đo điện trở của dây khi mà cái cuộn dây khi mà nhà sản xuất cung cấp cái máy phát điện cho mình là đã có một cái trên cái menu là đã có biết là cái điện trở của cái cuộn dây là như nào rồi. Khi mà trong cái thời gian mà mình bảo trì thì mình sẽ đo điện trở lại cái cuộn dây và so sánh với cái menu cái ban đầu cái thông tin ban đầu mà nhà sản xuất đưa cho mình là có đúng hay không. 우선 제 경험상으로 한 1000분의 1 정도 됩니다. 저항값이요. thường là cái điện trở của dây là mình sẽ tự đo được. Cho em hỏi thầy đó cách điện mà đi chỗ độ to của cái nhà máy mình thì bao nhiêu là đạt thì có cái tiêu chuẩn quy định Đo điện trở Để cái điện nó chắc là nó trong tài liệu của em cái có. Thì đó để được cái điện mình kiểm tra hay là trong tài liệu của em nó có sẵn hay là có tiêu chuẩn của cách điện của của con dây cách điện của gì? của con dây. rô tô con dây rô tô Ô tô đúng không? Ô tô 와이딩 어. 저희 기준이 있는 거예요? 나와 있어요? 아니면은 직접 측정해야 되는 거예요? 측정은 그 매뉴얼에 매뉴얼 보시면 측정 기준값이 있을 겁니다. có trong menu là sẽ có 근데 뭐 cái 근데 cách 여러분 điện 이제 của cuộn dây lô tô. 상식적으로 우리가 어떤 지침들을 보더라도 전압별 저련자의 기준치가 다 일반적으로 다 나와 있습니다. 이거 같은 경우는 사실은 그 로타의 전압이 얼마나 됩니까? 혹시 아세요? Mọi người có biết điện áp của lô tô là 로타 와인딩 전압이 lô tô 얼마나 돼요? 와이딩 là cái cuộn của lô tô ấy là điện áp của nó sẽ là bao nhiêu mà có biết không? 저희가 얼마예요? 엑사이터 출력 전압이 얼마죠? Cứ có mà. có
여자기의 출력자는 얼마나 여자기? Việt Nam sẽ phải phát lá hay là Việt Nam Máy phải tích tự Kích thước này là Việt kích thước Nam hay là Việt Nam ở đây phát lá thì 어떤 전압으로 아까는 로터 와이딩 로터 와인딩 전압하고 로터 와인딩 전압하고 저기하고 여자기 출력자랑 똑같잖아요. đó cái rotor winding mới là cái áp rotor winding của nhiều bao nhiêu cái quận rotor ấy 달라요? nó sẽ bằng với cái điện áp của cách đầu kích từ 사이터 cái kích từ ấy, 출력자가 믿는 거잖아. 똑같이 전압이. nó sẽ cùng điện áp với cả là cái rotor winding từ 제가 알기로 아마 1000V 이하일 겁니다. 800 몇 볼트? khoảng theo thầy biết khoảng 800 그러니까 상식적으로 생각하면 한 1메가 오hm 이상만 되면은 로타 그 전압장 확보가 되는 겁니다. là khoảng trên 2 mega 1메가 오음만 예, 1메가 오hm. khoảng 1 mega ohm là đã cái cách điện của rotor đã là 좀 써가지고 한 2메가 그럼 충분합니다. khoảng 1 đến 2 mega ohm của là nó đã đủ cách điện cho cái 네, 그다음에 이제 로타 바디에 대한 테스트도 또 필요한데요. 리테닝 링에 대한 비파기 시험. tiếp tục là thử nghiệm cái thành phần một trong những thành phần quan trọng là cái N 그다음에 로타 포징에 대한 NDT 시험, 비파기 시험. và có NTD phôi rèn rotor nữa. 뭐 재수가 없으면은 그 발전기가 열려가지고 외부 충격으로 인해 가지고 네가티브 시계식이 심하게 걸렸다. 그러면은 로타 표면에 엄청난 전류가 흘러되거든요. 그러면 rotor 이게 참 종이거든요. 발전기가 외부 문제로 인해 가지고 언밸런스가 심해지면 là 이렇게 밸런스가 심해지면 nếu mà 로타 trong trường hợp mà ví dụ như cái máy phát điện nó bị tác động từ bên ngoài dẫn đến việc là nó bị lệch hoặc là nó không được cân bằng 그래서 로타 표면을 통해서 엄청나게 큰 전류가 흘러요. thì sẽ có một cái đường điện rất là lớn nó sẽ chạy qua cái 그러면서 bên ngoài của rotor. 네. 그러면서 그 로타의 슬롯, 그다음에 Cái 로타의 rotor slot này 슬롯하고 그다음에 뭐야? 웨지, với cả là 그다음 cái 리테이닝 링의 티스 부분. với cả cái phần tis 네, 그런 부분에서 엄청난 아크가 발생됩니다. 그러면서 그 로타 바디에 데미지를 주게 됩니다. 흔들리는 điện. 아, 데미지. 손상된다고. Thì lúc đấy nó sẽ gây ảnh hưởng nó sẽ bị ảnh hưởng đến các cái bộ phận của máy phát điện. 네, 그래서 그런 것을 대비하기 위해서 우리가 로타의 포징 비파기 시험과 웨스트에 대한 비파기 시험을 우리가 하게 됩니다. Thế nên là lúc nào mình cũng phải có cái bài test là NDT dành cho rotor cũng như là NDT của cái nêm của rotor. 그 발전기에 네가티브 시켄싱 그 제한하는 거 아시죠? 네가티브 시켄싱 아시죠? 네가티브 시켄싱. Negative sensing mọi người có biết cái đấy? 영어로 하시면 모르실 거예요, 이분 제가. 그래요? 네. 네가티브 시켄싱은 뭐가 어떤 얘기야? 아, 역전류라고 해야 되나? 역전류? Là cái đường điện ngược. 우리가 삼상 전략을 분석하게 되면 아니 뭐야? 이거 어떻게 되는 거지? 우리가 삼상 고장을 분석하게 되면 삼상 성상 3페이지 nếu 삼상 고장을 분석하게 우리가 정상전류, 역상전류 또 뭐 있어요? 영상전류 있죠? sẽ có ba cái đường điện đúng không ạ? 어떤 정상, 영상, 역상. 성상 đường điện là bình thường này, 역상 네, điện 역상. ngược 아니, với cả đường điện. 네가티브. Đây, 그리고 마지막 그다음에 영상, với cả 제로 시켄싱. đường điện dương. 그래 거기에 해당하는 그 역상 전류가 엄청나게 커지면 Rồi nếu mà đường điện ngược mà nó 그 전류가 어디로 흐르냐면 thì mọi người có biết là cái dòng điện này nó sẽ đi ở đâu? 그 역상 전류가 데미지를 주는 부분은 실제적으로 고정자가 아니고 이쪽에 휴전자 쪽에 영향을 주게 됩니다. Thì nếu mà dòng điện ngược này nó mà tăng cao nó sẽ ảnh hưởng đến cái cái chân trở winding. 네, 휴전자 바디 sẽ 쪽에 ảnh hưởng 바디. đến cái phần winding của cái body của cái winding. 네. 그래서 그런 경우에는 이제 로터
로타 바디가 데미지를 줄 수 있기 때문에 그 데미지를 입었나 안 입었나 보기 위해서 우리가 이런 Nên 비판을 nó sẽ gây 합니다. ảnh hưởng đến cái body của cái ô tô, nên là mình sẽ phải sử dụng những cái bài test giống như là liên quan đến NCD để biết được. 네, 아까 말씀드렸지만 로타 보어의 그 스테이터 클리터 링하고 로타 와인드 링이라는 로타 보어의 에큐 테스트도 중요합니다. Và cái thử trên không lỗ tâm nhu cầu rất là quan trọng. 그다음에 이제 마지막에 우리가 발전기를 다 준비가 끝나와서 오버를 하기 전에 이제 에어리 테스트를 하게 되죠. 실제적으로 우리가 그 수소를 넣어서 테스트를 할 수 없으니까 에어를 수소 압력만큼 강한 상태에서 리크레이트로 측정한 다음에 그래가지고 수소 리크레이트를 환산하게 됩니다. Cuối cùng là mình sẽ thử nghiệm cái tính toàn vẹn của toàn bộ cái khung máy phát ấy, thì là sẽ thử dò dỉ tổng thể. Dò dỉ tổng thể thì mình không thể cho khí hydro vào được mà. 그냥 공기 넣은 네, 공기 넣었어요. Thế nên mình sẽ cho không khí vào và mình sẽ cho không khí đúng áp suất bằng với cả khí hydro ấy. 그래서 마지막에 이 테스트가 끝나야 이제 비로소 오버가 끝난 거예요. Và cái bài test này, cái bài test cuối cùng của cái trong cái thời gian gọi là thời gian đại tu ấy, thì khi mà test đến cái bài này cuối cùng thì mới là kết thúc cái phần bảo trì bảo dưỡng của cái thời gian đại tu. 온라인 모니터링 관련해서는 뭐 읽어보시면 되고요. Và cuối cùng là cái phần 8 là online monitoring thì là giám sát online thì bạn có thể xem trên tài liệu một lần. 그다음에 PD 같은 경우는 여러분 발전기에서 PD 모니터링 시스템이 설치되어 있죠. PD 모니터링 시스템. Mọi người ở nhà máy của mình là có cái hệ thống PD đúng không? 그다음에 또 뭐 있어요? 온라인 모니터링 시스템에 바이브레이션 Hệ 있습니까? thống giám sát online thì mình có những hệ thống nào? 바이브레이션? Có hệ thống giám sát Zoom không? 그다음에 또 뭐 있어요? Có gì nữa? 로타 쪽에 뭐 감시하는 거 있지 않아요? Có hệ thống giám sát rotor không? 네, 로타 쇼트하고 디텍터 Hệ thống đo rotor short detector 설치되어 있어요? có đúng không? Bọn mình có hệ thống này. Nhưng mà Italia thì còn có cả 아마 최근에는 아마 설치되어 있을 겁니다. 최근에는 이런 스테이터의 PD하고 바이브레이션하고 그다음에 Chắc là nếu mà cái hệ thống gần đây thì là sẽ có 로타의 쇼트 디텍터는 이거 기본적으로 다 들어가고 là sẽ 있거든요. có hết những cái hệ thống giám sát online như vậy. 근데 이제 이게 설치하는 건 설치해서 감시하는 건 좋은데 근데 이게 과연 떴을 때 어떻게 할 것이냐 PD가 많이 떴을 때 어떻게 할 것이냐는 문제는 한번 고민 한번 해봐야 됩니다. Thế còn là hệ thống online này thì đều có hết rồi, nhưng mà chủ yếu là mình xem những cái thông số trên hệ thống online khi mà nó hiển thị những cái giá trị nào mình cần phải để ý thì mới là quan trọng. 그다음에 이제 수소 리크가 이제 계속 이제 여러분 발전기 운전하게 되면 리크가 문제가 계속 이제 이슈가 될 건데 여러분은 그 자동 감시 시스템 돼 있죠, 맞죠? Mọi người đều có hệ thống giám sát online về kể cả khí hydro đúng không? 그래서 어쨌든 뭐 도움이 될 수도 있는데 저는 그런 거 처음 봤습니다, 어쨌든. 그래서 우리가 수소가 리크가 되면은 Nếu mà khí hydro nó bị rò rỉ, 이게 이제 인터넷인지 체크를 해봐야 되고 đầu tiên là mình sẽ phải check là cái rò state rỉ polymer ở bên trong. 스테이터 폴리머럴 시스템 리크냐 Sẽ kiểm tra rò rỉ trên hệ thống là 그다음에 hệ thống 시료 làm 같은 mát, 경우 nước 리크냐 làm mát. Sau đó thì kiểm tra rò rỉ SOS. 시료 같은 게 리크냐 Nó là COI, SOS là COI system. 이거 어떻게 체크하죠? Cái này COI thì mọi người có biết nhờ check. 아까 말씀드린 것처럼 시료 계통의 수소가 용해돼서 밖으로 나간다고 그랬죠. 그게 이제 터빈 건물 옥상으로 이제 배출되거든요. 이제 거기서 이제 측정을 하면 됩니다. Như vừa nãy mọi người biết là thầy có nói là khí hydro nó sẽ hòa tan vào cái COI của mình ấy. Thì cái COI này khi mà hòa tan vào rồi và vào đến cái thanh ấy, thì sau đấy nó sẽ được tách ra khí hydro và dầu riêng, sau đấy khí hydro thì nó sẽ thoát ra ngoài thì mình sẽ đo là gì bằng cách là đo cái lượng khí hydro đi ra từ cái đầu này là được. 근데 그 리크량이 정상적으로 허용되는 양이냐, 허용되는 양 이내냐, 허용되는 양 이상이냐를 좀 판단해야 되겠죠. Thì mình sẽ phải phán đoán là bình thường cái lượng dầu gì trong dầu thì chắc chắn là dầu có, nhưng mà nó sẽ nằm trong mức quy định. Nếu mà cái lượng dầu thì khí hydro mình đo mà nó lại
lớn hơn cái mức dò dỉ trong mức quy định thì chứng tỏ là nó đang dò dỉ khí hydro bên trong. 그래서 제작서를 통해서 우리 발전기에 정상 운전 중에 시루 같은 걸 통해서 부서지는 수소량이 얼마냐 그 데이터를 가지고 있어야 됩니다. Thế nên là khi mà 생산차 처음 một tổ 네, thì 제작사에 설계할 때. khi mà nó được thiết kế cái máy phát điện của mình nó được thiết kế ngay từ đầu là nó sẽ được thiết kế là cái lượng dò dỉ khí hydro từ trong dầu đi ra là lượng bao nhiêu là ngay từ đầu nó có rồi. Thế nên là mình sẽ phải biết cái thông số có rồi và cái thông số khi mà mình vận hành thực tế mình đo được thì nó có chênh lệch nhau hay không. Nếu nó chênh lệch thì tức là có vấn đề là dò dỉ khí hydro. 그래서 그것보다 더 이제 많이 니클량이 많다. 그럼 분명히 시루계통으로 부서지는 양이 많다는 거고요. Tức là nếu mà cái lượng dầu dỉ nó chênh và nhiều hơn thì là chắc chắn là có dầu dỉ trong cái hệ thống làm mát. 그러니까 스테이터 플로라이트는 루트가 되면 리크가 되면은 여러분들 발전소에 지금 SLM에서 설치되어 있고 제가 말씀드린 것처럼 컨덕티비티가 올라가지 않으면 일단 스테이터 플로라이트는 리크는 없다고 보시면 됩니다. Giống như vừa rồi thầy còn nói là về còn cái hệ thống nước làm mát thì có bị dò dỉ hydro vào hay không thì thứ nhất là mình đã có hệ thống giám sát online để đo được khí hydro ở trong nước rồi và thứ hai là để đo cái độ dẫn là sẽ biết là có cái dò dỉ khí hydro vào trong cái đường ống và vào trong cái hệ thống làm mát của nước hay không. 그리고 그 다음에 이제 리크는 외부 리크죠. 외부 리크가 이제 생길 수 있는 게 뭐죠? Vừa rồi thì là mình đang xem các cái phần là dò dỉ bên trong, còn bây giờ là dò dỉ bên ngoài. Thì dò dỉ bên ngoài thì có những yếu tố nào? 여러분 법을 가지고 쪼개서 찾아야 되죠. Thì không thể nào mình đi dò từng nơi mình dò khí như này được đúng không? Nếu mà nó dò ra bên ngoài. 가장 가능성 높은 부위는 계측기 연결 부위. Thường là sẽ là đường các cái bộ phận cái phần nó kết nối á. 발전기 밑에 보면은 또 그 계측 서문카풀 나오는 라인 다그 뭐야 Nó sẽ có cái 플러그가 kết 있어요. nối 플러그. máy phát điện ra bên ngoài. 거기 체크해 보시고 어쨌든 계측 계열 라인이 가장 수소를 그 가능성이 높습니다. Thường là nó sẽ dò dỉ nhiều nhất là cái phần nối từ máy phát điện ra bên ngoài như vậy. 그다음에 가능성 있는 곳이 이제 엔드실드 부분, 양쪽 사이드의 엔드실드 연결 부위. Sẽ có tiếp theo là phần hay giờ nhất là hai đầu từ 영어로 뭐예요? 엔드실드, 실드, SHIELD. 어쨌든 그런 식으로 해서 발전기 수소 리크를 찾아야 됩니다. 뭐 그런 경우는 별로 없지만 물론 용접 부위도 가능성이 있어요. 그런 경우는 별로 없고, 그다음에 아까 말씀드린 이제 아주 심하게 된 경우 그 로타 보아의 콜렉터림하고 연결하는 부위에 그 로타 보아의 그 연결 부위, 그런 쪽으로 늦어질 수가 있습니다. 어쨌든 여러 발전소에는 지금 자동 감시설도 설치되어 있기 때문에 수소 리크를 쉽게 찾을 수 있을 것으로 예상이 되는데 Thường 어쨌든 là 간에 bên ngoài thì nó chỉ có một vài bộ phận giống như thầy vừa nói là nó hay bị dò dỉ bên ngoài thôi. Bên trong thì bởi vì mình đã có hệ thống là online giám sát online rồi và nó có các thông số trên hệ thống giám sát rồi thì việc là tìm ra được dò dỉ khí hydro ở trong máy phát điện của mình thì nó khá dễ dàng thôi. 제가 지금 준비한 PPT는 여기까지인데요. 제가 사실은 그 마지막 시간에는 사고사를 가지고 얘기를 하고 싶었는데 너무 시간이 촉박해가지고 저는 지금 진행하면 무리일 것 같고 혹시 질문 있으면 질문해 주세요. Đây phần giảng hôm nay của thầy đến đây là kết thúc. Thì có một cái bài phần cuối là các cái case về đáng nhẽ là nếu có thời gian thì thầy sẽ giảng thêm một chút về các case thực tế, cái trường hợp thực tế không có đủ thời gian ấy. Thì mình có thêm câu hỏi gì với thầy hay không? Nếu không có thì mình sẽ kết thúc bài giảng ngày hôm nay ở đây. 혹시라도 제가 금요일까지 여기 있으니까 금요일까지 계속 강의를 하게 되니까 혹시 진짜 생각나면 질문 생각나시면 그때 하시면 됩니다. Và thầy sẽ ở đây đến thứ 5. Nên là nếu mà có trường hợp mà trong lúc mà mình về mình muốn hỏi thêm thì có thể hỏi thêm thầy từ giờ đến thứ 5. Cái mà đo cái lượng khí thô chỗ dầu chèn, cái chỗ dầu chèn cách đo của thầy chẳng hạn. Dầu chỗ nào? Đây đúng không? Siêu ơi. Có cái đường chỉ Đây à? Cái phần này đo như nào đấy? 이거 어떻게 측정하는지. 시간이 너무 없을까?
가장 수동으로 측정하는 방법을 알려드리겠습니다. Có cách là đo không phải đo tự động nhé, đo tay. 그 터빈건 옥상에 가시면 이렇게 배관이 나와 있거든요. Khi mà mình đi lên cái phần nóc của cái tua bin ấy, 네. nó sẽ có một cái ống 여기다가 비닐포트, 비닐포트 여기 30cm, 이거 3.350cm 비닐포트 준비하세요. 비닐포트, 비닐 튜브. mình sẽ chuẩn bị một cái ống nhựa khoảng một đầu này là 30 cm, đầu này là 350cm, 3.5m. 3.5 m. 그런 다음에 여기다 연결해가지고 Sau đấy thì mình sẽ nối vào cái đầu ống đầu ra của cái hydro á. 그러면은 이 차는 시간이 있지 않습니까? 여기서부터까지 3.5m니까 Sau đấy thì mình sẽ kết nối vào cái đường đầu ra trên cái nóc cái thuốc. 이거 곱하기 이거 하면 볼륨이 나오잖아, 볼륨. Thế thì mình sẽ biết được là cái dung tích của nó là bao nhiêu đúng không? Bởi vì là cái ống này là biết là dung tích của nó là bao nhiêu rồi. 볼륨 나오죠? Khi khí nó vào đây mình sẽ đo thời gian. Bao 그다음에 lâu nó đầy cái dung tích này. 여기서까지 차는 시간이 몇 초? Nó sẽ đo là khi mà cái khí nó vào bao nhiêu lâu thì nó đầy được cái dung tích của cái ống này. Ví dụ như là 10 giây hay bao nhiêu giây chẳng hạn. 그러면 초당 지금 볼륨이 나오는 거잖아요. Thế sẽ ra được là cái dung tích mỗi giây là bao nhiêu nó đầy vào. 그럼 이걸 갖다가는 실질적으로 그러니까 여기서 배출되는 배기가 아니잖아요. 그럼 여기다가 주사기를 이용을 해서 Sau đấy 샘플을 해서 샘플에서 화학 샘플 갖다 주면은 수소 농도가 농도가 분석이 돼요. 수소 농도가. sau đấy thì mình sẽ lấy lấy cái hút khí ra, một chút lấy sample ra, xong rồi mình sẽ gửi đến phòng thí nghiệm để đo nồng độ của khí hydro. 오케이? 그러면 수소가 얼마가 이걸 볼륨법 베타 세제곱 환산 Mình sẽ đo, sau đấy mình sẽ chuyển đổi là ví dụ bao nhiêu 볼륨 곱하기 trên bao nhiêu volume, 농도 퍼센트. bao nhiêu volume trên một mét khối đúng không? Tại vì sau đấy thì mình sẽ được nhân với cả nồng độ là mình sẽ 그러면 biết 수소 누설량이 됩니다. đo chính xác là bao nhiêu khí hydro đi ra bên ngoài. Đây là đo tay. Hồi đây muốn cân đo khi nào cân đo đi. 언제 이게 측정해? 다 해야 돼. 아니 수소 누설이 아무리 찾았는데도 안 나온다. 발전기 이거 여기를 제외하고 다른데 다 찾았는데 안 나온다. 그럼 여기를 의심할 수밖에 없지 않느냐. Nghĩa là thực ra là cái này đo là bởi vì mình đã có hệ thống online, tức là hệ thống giám sát online để biết là khí hydro nó có bị rò rỉ hay không đúng không? Thì mình kiểm tra hết tất cả những cái phần khác mà không thấy nó rò rỉ thì mình cuối cùng là mình nghi ngờ đến việc là rò rỉ thông qua cái siêu oi. Thì là siêu oi thì mình sẽ phải đo ở đây thì mình mới biết là có rò rỉ qua siêu oi hay không. 측정했는데 제작사에서 제시한 석유값 이내면은 무적인 문제가 없는 거다. 그렇게 판단하시면 됩니다. Thì mình sẽ phải đo rò rỉ ở trong trường hợp là nếu mà đo được cái lượng rò rỉ khí hydro ra bên ngoài mà nó đúng nằm trong cái vùng mà nhà sản xuất cho phép. Tại vì bao giờ trong siêu oi cũng có khí hydro mà ở trong vùng cho phép thì là không có vấn đề ở siêu oi. Còn nếu mà nó vượt ngưỡng cho phép thì tức là nó đang có vấn đề rò rỉ. 이 측정이 상당히 정확합니다. Nếu mà thử cái trường hợp nhìn nó thủ công như này thôi nhưng mà nó rất là chính xác. 네, 이상으로서 오늘 강의 마치겠습니다. Thì 고맙습니다. hôm nay